Băng Sơn Quyền, công pháp hoàng giai hạ phẩm. Bí tịch quả nhiên vẫn còn trên người hắn. Lâm Phong, mạng ngươi cứng thật. Lâm Phong, là tên của ta sao? Hủy khí hải của ngươi rồi, vậy mà ngươi vẫn còn sống. Ngươi chẳng qua chỉ là con ghẻ. Ngươi cũng xứng có bí tịch truyền thừa của Lâm gia chúng ta sao? Giao Băng Sơn Quyền ra đây, bằng không sẽ cho ngươi mất mạng thêm lần nữa. Khí hải của ta bị hủy, linh lực hoàn toàn không còn, lẽ nào lại phải mất mạng thêm lần nữa? Chúc mừng ký chủ nhận thưởng tân sinh 1 điểm đốn ngộ. Nhiệm vụ hôm nay, sử dụng điểm đốn ngộ tu luyện Băng Sơn Quyền và đánh bại 2 vị tu sĩ trước mắt. Thưởng 3 điểm đốn ngộ. Người rốt cuộc là ai? Vậy thì ta sẽ lĩnh ngộ Băng Sơn Quyền này. Hệ thống sử dụng 1 lần đốn ngộ. Ký chủ đốn ngộ kỹ năng Băng Sơn Quyền, tiêu hao 1 điểm đốn ngộ. Thần ý kiêm bị, thân pháp hợp nhất. Hóa ra hệ thống là đem áo nghĩa của bí tịch rót vào nguyên thần của ta, khiến cho quyền lý vốn phức tạp trở nên đơn giản như 1 + 1 = 2. Đây chính là hệ thống đốn ngộ sao? The film was translated and narrated by M Media. Băng Sơn Quyền. Băng Sơn Quyền của cảnh giới đại thành. Mới có 1 lát đã lĩnh ngộ rồi sao? May mà là Băng Sơn Quyền. Cho dù khí hải bị hủy, vẫn có thể dựa vào sức mạnh nhục thể để phát động quyền lực. Cho dù là tu sĩ có tu vi cực cao, cũng cần tốn vài tháng. Thiên phú bình thường làm sao làm được điều này? Lâm Phong, ta sai rồi. Ngài đại nhân không chấp tiểu nhân, xin đừng xử ta. Tha cho ta, khí hải của các ngươi đã bị ta hủy rồi, sau này không thể làm điều ác nữa. Về nói với Lâm gia, Lâm Phong ta sớm muộn gì cũng sẽ trở lại. Cút. Đi thôi. Hoàn thành nhiệm vụ, ký chủ đã thành công đánh bại 2 tu sĩ, thưởng 3 điểm đốn ngộ. Tổng cộng có 3 điểm đốn ngộ. Mặc dù thân thể này bình thường vô kỳ, nhưng chỉ cần dựa vào hệ thống, không ngừng tinh tiến tu luyện, nhất định có thể tìm được cách khôi phục khí hải. Đến lúc đó, ta nhất định có thể trở lại Bắc Minh Đại Lục để báo thù cho Tử Kim Phong ta. Ta là chủ sự trưởng lão, phụ trách cuộc khảo hạch tuyển chọn lần này. Cửa đầu tiên của khảo hạch thu đồ chính là dẫn động cửu sắc lưu ly tháp này. Ánh sáng phát ra khác nhau, xác định thân phận địa vị của mỗi đệ tử khác nhau, cảm ngộ đạo lý trong đó. Chạm vào là có thể đo lường tư chất của các ngươi. Người tiếp theo, để ta thử. Ta dùng pháp nhãn nhìn thấu, tiểu tử này không có căn cơ, đan điền trong cơ thể có dấu hiệu vỡ nát, là một tên bệnh tật, bẩm sinh đã không thể ngưng tụ khí hải. Ngưỡng cửa tuyển chọn đệ tử Thái Hư thấp đến vậy sao? Ngay cả một tên phế vật cũng trà trộn vào được. Mau đuổi hắn ra ngoài đi. Người đâu, đuổi hắn ra ngoài. Khoan đã, một Thái Hư thánh cảnh lừng lẫy tuyển chọn đệ tử lại khinh suất như vậy sao? Ta ngàn dặm xa xôi đến đây bái sư, lẽ nào ngay cả lưu ly tháp cũng không dám cho ta thử một lần sao? Ngươi ngay cả một khí hải cũng không thể ngưng tụ, một tên phế vật, ngươi có tư cách gì mà chạm vào lưu ly tháp chứ? Đuổi hắn ra ngoài. Trưởng lão khoan đã, từ xưa đến nay Thái Hư thánh cảnh của chúng ta tuyển chọn đệ tử đều tuân theo nguyên tắc công bằng chính trực, cho dù là thân thể phàm nhân cũng phải cho cơ hội khảo hạch. Sao không để hắn thử xem sao, rồi hãy phán xét? Vậy thì cứ để hắn thử xem, cũng cho mọi người xem. Phế vật rốt cuộc vẫn là phế vật. Không biết hệ thống đốn ngộ có thể dẫn động lưu ly tháp này không? Hệ thống bật đốn ngộ. Hệ thống khởi động đốn ngộ, tiêu hao 1 điểm đốn ngộ. Tiểu tử này thiên phú quá kém, lưu ly tháp mà có thể phát sáng thì thật là gặp quỷ rồi. Thì ra cửu sắc lưu ly tháp chứa đựng đạo lý vận hành của trời đất. Cái gọi là đạo pháp tự nhiên, đại đạo vô hình, trừ pháp không tướng, sắc tức thị không, không tức thị sắc. Các người xem ánh sáng 3 màu, 100 năm khó gặp đấy.
Ánh sáng ba màu, từ chất thượng đẳng, có thể thu làm đệ tử nội môn. Chỉ là đệ tử nội môn mà thôi, có gì đáng ngạc nhiên chứ? Không đúng, lưu ly tháp dường như không có dấu hiệu dừng lại, vẫn còn phát sáng sao? Tử quang. Tử quang sao? Là chuẩn thần tử. Thái hư thánh cảnh của chúng ta đã bao lâu chưa xuất hiện chuẩn thần tử rồi? Ông phải kiểm soát cảm xúc của mình chứ. Tiểu tử này, thiên phú tuyệt đỉnh, ngộ tính cao thâm, rất đáng để bồi dưỡng. Này, vừa nãy ông đâu có nói như vậy. Vậy sao? Chuyện gì thế này? Tiểu tử này vô cùng bình thường, cũng không có căn cơ gì, vẫn còn phát ra tử quang sao? Là Thái hư kim quang, đã mấy trăm năm rồi chưa xuất hiện. Thật là không thể tin nổi. Phàm là người có thể dẫn động kim quang, nhất định là tồn tại như thần tử. Ta vẫn còn nhớ, trong thời kỳ tuyển chọn đệ tử, đã có thể dẫn động Thái hư kim quang. Đó là Thái hư thánh chủ của ngàn năm trước. Chúng ta cuối cùng đã chờ được một thiên tài có hy vọng chấn hưng Thái hư thánh cảnh rồi. Trưởng lão, vẫn còn một đạo quang sắp xuất hiện. Kim quang đã là đạo quang cuối cùng rồi, sao vẫn còn phát sáng vậy? Hắc quang. Cả đời ta chưa từng gặp qua hắc quang bao giờ. Cái gọi là vật cực tất phản, âm dương tương chuyển. Ánh sáng đạt đến cực hạn thì biến thành đen. Trong hắc quang chứa đựng đại đạo chi lý vận hành của vũ trụ vạn vật. Chẳng lẽ thiên phú của hắn đã vượt qua thánh chủ, đã đạt đến mức độ thần tử rồi sao? Ánh sáng 9 màu đang không ngừng đi vào trong cơ thể thiếu niên này. Lưu ly tháp đang giúp hắn dịch cân tẩy tùy sao? Chẳng lẽ cửu sắc lưu ly tháp đang nhận chủ, có thể khiến ngay cả cửu sắc lưu ly tháp cũng khuất phục trước hắn? Đây là loại tuyệt thế thiên tài gì thế này? Ngay cả Thái hư thánh chủ cũng chưa chắc đã làm được. Khóa này do ta chủ trì, lại xuất hiện một vị thần tử. Nếu thần tử trở thành vĩnh hằng đại đế, vậy tên của ta cũng sẽ được ghi vào đế sử của Thái hư thánh cảnh, lưu danh vạn cổ. Ký chủ hoàn thành nhiệm vụ ẩn, trở thành thần tử, nhận được 3 điểm đốn ngộ. Lại còn có nhiệm vụ ẩn sao? Ta cảm giác mình giống như thoát thai hoán cốt vậy, toàn thân tràn đầy sức mạnh. Thần tử đại nhân, chúc mừng ngài gia nhập Thái hư thánh cảnh. Xin mời ngài theo ta đi gặp thánh chủ đại nhân. Khoan đã, ta không đồng ý. Hắn chắc chắn đã ra lệnh. Lý Thiên Bá đến rồi. Ta dùng pháp nhãn thấu thị, tên phàm nhân bình thường này căn bản không có căn cơ gì, chắc chắn là dùng thủ đoạn ra lệnh mới dẫn động được lưu ly tháp. Quả thật nhìn thần tử rất bình thường. Nếu ngay cả tên phế vật phàm thai này cũng có thể trở thành thần tử, vậy chuẩn thánh tử ta đây chẳng phải sẽ trở thành trò cười còn không bằng phế vật sao? Các trưởng lão đều đang nghi ngờ. Vậy ta sẽ nhân cơ hội dẫm nát con kiến này. Lý Thiên Bá, ngươi nói thần tử gian lận, ngươi có bằng chứng gì? Muốn bằng chứng? Dễ thôi, cứ để hắn so tài một phen với ta, sự thật liền sẽ rõ. Tên phế vật cấp thấp nhà ngươi, nếu ngươi thành thật thừa nhận mình gian lận, ta sẽ tha cho ngươi một mạng, rồi để ngươi làm nô bộc cho ta, hàng ngày mặc quần áo xách giày cho ta. Thế nào? Không được. Thần tử vẫn dừng lại ở luyện khí kỳ, mà Lý Thiên Bá lại là trúc cơ sơ kỳ. Hai người không cùng đẳng giới, sao có thể so tài? Ai nói không thể so? Năm đó, vĩnh hằng đại đế Lâm Chân Chiêu khi được chọn làm thần tử đã đánh bại một đệ tử trúc cơ kỳ, mới một trận thành danh. Nếu Lâm Phong thật sự có thiên phú làm thần tử, thí luyện hôm nay chắc chắn sẽ thành công. Nói không sai. Thần tử đã được cửu sắc lưu ly tháp chọn, vậy đương nhiên có đạo lý của tháp. Lần này thần tử e rằng thật sự lành ít dữ nhiều rồi. Ta nghiền nát ngươi giống như nghiền một con kiến vậy. Hôm nay ta sẽ đại phát từ bi, cho ngươi một cơ hội tự tìm đường xuống hoàng tuyền. Nhiệm vụ mới nhất, đánh bại tu sĩ trúc cơ kỳ, thưởng 3 điểm đốn ngộ. Hệ thống này đúng là đang hãm hại ta. Ta ngay cả khí hải cũng không có, lại còn bắt ta vượt cấp chiến đấu, có thể ngủm dưới tay Lý Thiên Bá ta, coi như là vinh dự vô thượng nhất đời này của ngươi. Được. Luyện khí làm sao đánh lại được? Thần tử muốn chiến thắng Lý Thiên Bá căn bản là không thể.
Băng Sơn Quyền. Thế mà chỉ có thể làm hắn lùi lại thôi sao? Ngay cả khí hải cũng không có, thế mà lại có thể an toàn vô sự. Dưới quyền của trúc cơ kỳ, người này là trúc cơ sơ kỳ, cao hơn ta trọn vẹn một đại cảnh giới. Huống chi bây giờ ta mới chỉ luyện đến cảnh giới đại thành của Băng Sơn Quyền, so tài với nhau khó có phần thắng. Có thể chịu được 3 tầng công lực của ta, coi như người có chút bản lĩnh. Kẻ tầm thường cảm nhận sức mạnh của nỗi sợ hãi đi. Khoảng cách giữa ngươi và ta là khoảng cách một trời một vực. Tiếp theo đây, ta sẽ dùng toàn lực. Kiếp trước Tử Kim Phong ta ở Hỗn Nguyên lấy hỏa làm quý, nhưng cuối cùng vẫn bị đồng môn hãm hại. Từ nay về sau, ta muốn sống một kiểu khác. Thì phải chém diệt chư thiên vạn ác, đánh bại những kẻ đạo mạo giả nhân giả nghĩa này. Hệ thống sử dụng một lần đốn ngộ Băng Sơn Quyền. Chúc mừng ký chủ, ngài đã thành công đốn ngộ cảnh giới viên mãn của Băng Sơn Quyền. Tiêu hao 1 điểm đốn ngộ, còn lại 3 điểm đốn ngộ. Vậy thì thử uy lực cảnh giới viên mãn của Băng Sơn Quyền xem sao. Băng Sơn Quyền. Buồn cười quá đi mất. Tưởng rằng với công pháp hoàng giai rác rưởi như vậy là có thể đánh bại ta sao? Ai cho người dũng khí? Là thiên lại ca giả của tứ đại thánh cảnh, lương tịnh như Băng Sơn Quyền cảnh giới viên mãn. Lợi hại đến vậy. Sao có thể? Công pháp huyền giai mà ta luyện thành ở trúc cơ kỳ, sao có thể không địch lại được một công pháp sơ cấp hoàng giai? Không ngờ có thể từ cảnh giới đại thành nhanh chóng đốn ngộ đến cảnh giới viên mãn. Cho dù là yêu nghiệt có thiên phú cực cao, cũng phải tốn vài năm mới miễn cưỡng luyện thành. Chẳng lẽ đây chính là tuyệt kỹ nâng cao cảnh giới công pháp trong chiến đấu mà truyền thuyết đã nói sao? Lưu ly tháp quả nhiên không chọn sai. Ta đã nói rồi mà, thần tử có thiên tư cái thế. Ông có nói thế đâu, ta đã nói ở tập 4 rồi. Các ngươi nói gì vậy? Chỉ là may mắn thôi. Con mèo mù còn vớ được xác chuột nữa là. Đồ Nhi nghiêm túc chút đi. Ngươi là phế vật duy nhất có thể khiến Lý Thiên Bá ta phải nghiêm túc đấy. Vậy thì ta sẽ cho ngươi ngủ một cách xứng đáng. Thái Hư Huyền Tông. Thiểm điện như ảnh. Không ngờ Lý Thiên Bá vì muốn đánh bại thần tử lại không tiếc rút cạn khí hải của mình, sử dụng công pháp cấm kỵ huyền giai Thái Hư Thiểm Điện Quyết. Công pháp này có thể khiến hắn tạm thời sở hữu thực lực trúc cơ hậu kỳ. Nếu cưỡng ép thi triển cấm kỵ chi pháp, trong vòng 1 năm e rằng sẽ không thể thăng tiến nữa. Khoảng cách về tu vi giữa thần tử và Thiên Bá vẫn còn tồn tại một vực sâu khổng lồ không thể vượt qua. Đồ phế vật, thân hình của ta nhanh như chớp, tựa bước chân của ma quỷ. Ngươi không nhìn thấy ta có phải rất sợ hãi không? Ngươi bây giờ giống như một con rùa, còn ta sắp bắt rùa trong chum. Nhìn thấy bộ dạng này của ngươi thật khiến người ta đau lòng quá đi. Xem ra ái đồ của ta Thái Hư Thiểm Điện đã bước vào cảnh giới đại thành rồi. Đồ Nhi, đến lúc thể hiện kỹ thuật thật sự rồi. Ra mắt đi, tiểu ái đồ. Chỉ dựa vào mắt thường hoàn toàn không thể phá giải thiểm điện quyết của hắn. Nếu lợi dụng đốn ngộ để do thám công pháp của hắn, không biết có hữu dụng không? Hệ thống sử dụng đốn ngộ thêm một lần nữa. Hệ thống mở đốn ngộ. Ký chủ tiêu hao 3 điểm đốn ngộ, còn lại 0 điểm đốn ngộ. Cái gì? Do thám công pháp của người khác cần 3 điểm đốn ngộ, quả nhiên là hữu dụng. Mặc dù không thể hoàn toàn lĩnh ngộ bí mật công pháp nhanh như chớp, nhưng ta có thể nhìn thấu lỗ hổng trong công pháp của hắn. Ta nhìn thấy sơ hở của hắn rồi. Dựa vào loại công pháp rác rưởi này cũng muốn phá giải Thái Hư Thiểm Điện Quyết của ta sao? Băng Sơn Quyền. Một phàm thể nhỏ nhoi sao có thể phá được thiểm điện quyết của ta? Thần tử đã đánh bại Lý Thiên Bá rồi. Đồ Nhi, mau tỉnh lại đi Đồ Nhi. Thần tử quả nhiên phi phàm. Đối với phàm nhân mà nói, có thể chống lại trúc cơ kỳ đã là nghịch thiên rồi. Thần tử không những có thể thành công phá giải công pháp huyền giai, mà còn có thể dùng Băng Sơn Quyền nhập môn, vượt cấp đánh bại đối thủ. Thiên phú của thần tử thật sự là thâm bất khả trắc. Chúc mừng ký chủ đã thành công đánh bại tu sĩ trúc cơ kỳ, nhận được 3 điểm đốn ngộ. Tốt quá rồi, ta phải nhanh chóng có được thêm nhiều công pháp để nâng cao bản thân. Hỗn xược, ngươi ra tay quá độc ác rồi, dám làm Đồ Nhi ta bị thương thành ra thế này, không thể tha mạng. Hỗn xược gì chứ? Ta có tên, ta tên là Lâm Phong. Hơn nữa vừa nãy là hắn gây sự trước, ngươi lại ngược lại muốn xử ta. Lão tử có một câu nói rất hay: trời đất vô tình,
Nhưng ngươi đúng là đồ khốn nạn. Ngươi nói ai là đồ khốn nạn hả? Ngươi là đồ khốn nạn. Này người trẻ tuổi, ta khuyên ngươi nên tự lo cho bản thân đi, mau đưa tay chịu trói đi. Ta không có lỗi. Dựa vào cái gì mà ta phải đưa tay chịu trói? Lâm Phong tuy thân là thần tử, nhưng đã đắc tội Mã Bảo chân nhân. Những ngày sau này e rằng sẽ không dễ chịu đâu. Mã Bảo chân nhân là đại năng cấp bậc đại thừa, tự mình tu luyện ra Thiểm Điện Ngũ Liên Tiên vô địch cùng cảnh giới. Một roi quất xuống, cho dù là tu sĩ thời kỳ Nguyên Anh cũng sẽ tan thành cho bụi. Tiểu quỷ nhà ngươi cố chấp không tỉnh ngộ, vậy thì đừng trách lão phu không khách khí. Thiểm Điện Ngũ Liên Tiên. Sợ ý rồi, không né kịp. Tiểu tử này không có đạo đức võ thuật, lừa gạt đến đánh lén. Rõ ràng là ngươi ra chiêu trước. Ta là lão già 1300 tuổi, ngươi lại đối xử với ta như vậy. Hôm nay ta sẽ cho ngươi biết thế nào gọi là uy thế đại thừa, không thể sỉ nhục. Mở hệ thống đốn ngộ. Xin lỗi ký chủ, hệ thống đốn ngộ không thể hóa giải áp chế cảnh giới. Quỳ hay không quỳ? Tiểu quỷ, không ngờ có thể chống đỡ được uy áp lớn đến thế của Mã Bảo chân nhân, tương đương với việc không ngừng chịu đựng áp lực, một đòn toàn lực. Thần tử làm thế nào mà làm được vậy? Thần tử, ngài ấy không những thiên phú kinh người mà ý chí lại kiên định đến thế, đúng là thiên tài tuyệt thế hiếm có. Quỳ hay không quỳ? Ta đã ngủ một lần rồi. Cho dù trời sập đất nứt, Lâm Phong ta cũng tuyệt đối không quỳ trước bất kỳ ai. Dù có liều cả tính mạng, Lâm Phong ta cũng phải đấu với ngươi đến cùng. Ta thấy ngươi chỗ nào cũng không cứng, chỉ có miệng là cứng thôi. Ta nhất định phải đè nát ngươi mới được. Hắn muốn diệt Lâm Phong sao? Đây không phải lão tổ Hoàng Hà sao? Lão tổ đến rồi. Hai vị lão tổ. Tham kiến lão tổ Hoàng Hà, tham kiến thánh phàm tôn giả. Không ngờ thiên phú của thần tử lại kinh động đến Hoàng Hà lão tổ và thánh phàm tôn giả. Các ngươi lại dám ra tay với thần tử, chẳng lẽ là muốn phản giáo sao? Lâm Phong được cửu sắc lưu ly tháp chọn làm người có thiên bẩm, đã là thái hư thần tử được công nhận. Tiểu bối như ngươi lại dám mạo phạm thần tử, đáng tội gì hả? Hai vị lão tổ, ta lần sau không dám nữa. Vậy sao còn không mau tạ tội? Có nhiều người thế này, ngài nể mặt ta một chút được không? Thần tử tại thượng, Mã Bảo chân nhân ta mắt mù, không nhìn rõ ngài. Được rồi chứ, hai vị lão tổ. Mã Bảo, mạo phạm thần tử là trọng tội. Nếu ngươi có lòng hối cải, vậy thì phạt ngươi quét dọn tất cả nhà xí của Thái Hư Thánh Cảnh. Cái gì? Chuyện này, hình phạt này cũng quá nặng rồi. Hai vị lão tổ, ta đây là người thích sạch sẽ nhất, ta đi quét dọn nhà xí đây. Không ngờ làm thần tử lại sướng thế này. Lâm Phong, đi theo ta diện kiến Thái Hư Thánh Chủ. Lâm Phong, hôm nay ngươi đã trở thành thần tử, cũng là ứng cử viên cho vị trí thánh chủ tương lai. Vậy chẳng phải ta có thể nhận được tài nguyên tu luyện vô tận sao? Những lão tổ và thánh nhân này đều là cường giả thời thượng cổ, tu vi sớm đã bước vào cảnh giới thánh nhân. Ngươi có thể tùy ý chọn một người làm sư phụ sau này của ngươi. Cái gì? Cảnh giới thánh nhân? Cho dù là ở kiếp trước, ta cũng chưa từng gặp qua đại năng như vậy. Kỳ lạ, sao thần tử nhìn qua lại bình thường như vậy? Căn cơ và thiên phú sao còn không bằng một đệ tử ngoại môn? Đúng vậy, thần tử tiên thiên khí hải không đủ, cho dù tu luyện có tinh tiến đến đâu, cả đời cũng chỉ là một võ giả dừng lại ở luyện khí kỳ. Nhưng chúng ta tận mắt chứng kiến Lâm Phong đánh bại chuẩn thần tử Lý Thiên Bá, chắc là tu vi của chúng ta không nhìn thể thấu. Nếu thần tử có thể bái ta làm sư phụ, ta sẽ đem viên huyền thiên linh thạch đã tôi luyện ngàn năm tặng cho ngươi. 500 năm sau, ngươi nhất định có thể thành công khôi phục khí hải. Vẫn là bái ta làm sư phụ đi. Ta nguyện hiến ra tinh thần thánh liên do nữ hoa bổ thiên để lại,
cộng thêm huyền thiên thần công của ta tương trợ, trọng tụ khí hải chỉ cần 300 năm. Ta ra 3 vạn viên huyết long kết tinh. Ngươi có nguyện ý bái ta làm sư phụ không? Kết tinh có là gì chứ? Ta nguyện đem 10 vạn viên Cửu Thiên Thần Ngọc tu luyện cả đời ra. Thần tử, 200 năm sau nhất định có thể khôi phục khí hải. Điều kiện các lão tổ đưa ra đều rất tốt, nên chọn ai đây? Thật là phiền não quá, phải mất cả 100 năm. Đợi đến khi khôi phục khí hải, thần tử đã thành một bộ xương già rồi. Là trưởng lão Ôn Nan kia. Ta có Niết Bàn Kinh. Nếu thần tử có đủ thiên phú, 10 năm là đủ. 10 năm? Nói đùa sao? Sao có thể chứ? Chúng ta cảnh giới thánh nhân đều phải tốn 100 năm để giúp thần tử khôi phục. Ngươi một cảnh giới hóa thần có bản lĩnh gì chứ? Đừng ở đây làm trò cười nữa. Ôn Nan, bình thường khuyên ngươi uống ít rượu giả thôi. Ngươi xem kìa, làm hỏng cả đầu rồi phải không? Thần tử, Niết Bàn Kinh ta luyện là vô thượng diệu pháp của Thái Hư Thánh Cảnh, có thể giúp nhục thân tái tạo thiên phú, khôi phục khí hải càng không thành vấn đề. Một khi tu thành viên mãn, còn có thể đúc thành Niết Bàn Thể, thần thể vô lượng, đệ nhất tam giới. 10 năm là có thể khôi phục khí hải. Vậy còn chờ gì nữa? Bái cô ấy làm sư phụ thôi. Trưởng lão, ta không đồng ý. Đó là công pháp cực kỳ khó tu luyện. Từng có vô số cao thủ đỉnh cấp chọn tu luyện Niết Bàn Kinh đều không thể lĩnh ngộ áo nghĩa trong đó, uổng phí mấy trăm năm thời gian. Làm như vậy quá mạo hiểm rồi. Kích hoạt nhiệm vụ ẩn, bái Ôn Nan làm sư, thưởng 2 điểm đốn ngộ. Chư vị lão tổ, đệ tử nguyện ý thử một lần bái Ôn Nan làm sư phụ, lĩnh ngộ Niết Bàn Kinh ngay tại chỗ. Sư tôn, xin truyền thụ cho đồ nhi Niết Bàn Kinh. Không ngờ căn cơ của thần tử lại kém đến mức này. Hỏng rồi, vừa nãy khoác lác hơi quá, bây giờ hối hận còn kịp không? Thần tử, ta đã quán chú Niết Bàn Kinh vào thức hải của con bây giờ có thể lĩnh ngộ rồi. Được. Ta nói lĩnh ngộ là để con về nhà rồi hãy lĩnh ngộ, chứ không phải để con lĩnh ngộ ở đây. Ngay cả một chút phản ứng cũng không hiển hiện. Niết Bàn Kinh há có thể dễ dàng tu luyện như vậy? Muốn chứng kiến thần tử đạt đến tầng thứ nhất, e rằng phải đứng đây chờ mấy chục năm, thậm chí mấy trăm năm rồi. Hệ thống mở đốn ngộ, lĩnh ngộ Niết Bàn Kinh. Vô thượng diệu pháp Niết Bàn chân kinh, đại xảo nhược chuyết, thường đạo vô vi. Ta lĩnh ngộ được rồi. Thiên địa linh khí rung động rồi. Đây là dấu hiệu lĩnh ngộ cảnh giới Niết Bàn Kinh. Chỉ trong khoảnh khắc, thần tử đã lĩnh ngộ tầng thứ nhất của Niết Bàn Kinh. Nhanh như vậy, tu vi của ngài ấy đã từ luyện khí sơ kỳ đạt đến luyện khí trung kỳ, vẫn đang không ngừng tăng lên. Thiên phú của thần tử quả nhiên khiến người ta kinh ngạc. Rốt cuộc cũng khoác lác thành công rồi. Tốt quá rồi, ta có thể cảm thấy khí hải của mình đang được hàn gắn. Ký chủ, ngài đã đạt đến tầng thứ 5 của Niết Bàn Kinh. Tiêu hao 1 điểm đốn ngộ, có tiếp tục đốn ngộ không? Tiếp tục đốn ngộ. Ta còn 2 điểm đốn ngộ. Thần tử vậy mà vẫn đang nâng cao cảnh giới. Đây là Kim Liên hộ thể, Thiên tướng Từ Phúc. Ôi trời, thần tử đã đạt đến tầng thứ 10 của Niết Bàn Kinh rồi. Cái gì tầng thứ 10? Không chỉ vậy, nhục thân của thần tử đang được tái tạo, đã từ luyện khí kỳ trung kỳ nâng cao đến luyện khí kỳ viên mãn rồi. Phải biết rằng năm đó ta đã phải tốn 5 năm mới miễn cưỡng làm được. Thế nào, bây giờ thần tử có thể bái ta làm sư phụ rồi chứ? Không ổn. Thần tử tuy thiên tư trắc tuyệt, đã đạt đến cảnh giới 1 ngày 10 tầng, nhưng đó cũng chỉ là sơ khuy môn kính mà thôi. Các ngươi phải biết rằng Niết Bàn Kinh càng về sau càng khó đột phá. Đúng vậy, ngoại trừ Vĩnh Hằng Đại Đế thống trị Đông Linh Đại Lục, Lâm Chân Chiêu ra, không còn bất kỳ ai tu luyện đến cảnh giới viên mãn. Ôn Nan, ngươi tu luyện 200 năm cũng không có thành tựu, cuối cùng còn bị phản phệ, nguyên dương tận hủy, biến thành nữ nhân. Cái gì? Biến thành nữ nhân? Vừa nãy không ai nói chuyện này cả. Cái này, đây là Niết Bàn Kinh hay là Quý Hoa Bảo Điển vậy?
Thái Hư Thánh Cảnh bị các thánh cảnh khác trà đạp dưới chân, đang đối mặt với nguy cơ chưa từng có. Chúng ta đã chờ mấy trăm năm mới sinh ra được vị thần tử này. Nếu tu luyện Niết Bàn Kinh không thành công, Ôn Nan, ngươi sẽ là tội nhân muôn đời của Thái Hư Thánh Cảnh. Đúng vậy, một khi tu luyện thất bại, Thái Hư Thánh Cảnh chúng ta sẽ hoàn toàn mất đi hy vọng quật khởi. Hóa ra Niết Bàn Kinh lại là một cái hố. Bây giờ hối hận vẫn còn kịp, phải lập tức nói với thánh chủ, ta muốn từ bỏ bái sư, cập nhật nhiệm vụ. Nếu từ bỏ địa vị thần tử, bái nhập môn hạ Ôn Nan, lập tức nhận được 3 điểm đốn ngộ. Vậy thì làm thế nào đây? Nếu không có điểm đốn ngộ, chỉ dựa vào bản thân tu luyện chắc chắn là không được rồi. Vì để tu luyện, chỉ có thể từ bỏ địa vị thần tử thôi. Đệ tử nguyện ý bái Ôn Nan làm sư phụ, từ bỏ vị trí thần tử. Cứ tưởng tiểu tử ngươi là thiên tài, không ngờ lại là một tên ngu ngốc. Thần tử là vinh dự tối cao của Thái Hư Thánh Cảnh. Bao nhiêu đệ tử mơ ước, khao khát địa vị này. Ngươi đã từ bỏ địa vị này, chỉ là một đệ tử bình thường. Đãi ngộ khác nhau một trời một vực. Ngọc mài giũa nhiều thành khí, kiếm rút khỏi bùn lầy lên giữa trời. Đệ tử chỉ muốn chứng minh với Thái Hư Thánh Cảnh, dù đệ tử không phải thần tử, vẫn có thể chứng đắc đại đạo. Nếu ngay cả chút khảo nghiệm này cũng không chịu đựng nổi, thì làm sao có thể giúp Thái Hư Thánh Cảnh chúng ta quật khởi trở lại đây? Quả không hổ danh là thần tử do Lưu Ly Tháp chọn ra. Loại dũng khí và khí phách này, nhìn khắp tứ đại thánh cảnh, cũng khó mà tìm ra được một người như vậy. Bọn ta tu hành mấy ngàn năm, tâm cảnh lại không bằng một tiểu bối. Vậy thì cứ theo lời thần tử đi. Lâm Phong, sau này ngươi chỉ là đệ tử thân truyền của trưởng lão Ôn Nan. Đa tả các vị lão tổ. Này, đứng lại. Các ngươi là người của Huyền Thiên Phong sao? Phải thì sao? Nhìn thấy người của Mã Bảo Phong chúng ta, còn không nhanh quỳ xuống dập đầu. Mấy năm nay, người Mã Bảo Phong thường xuyên ức hiếp người Huyền Thiên Phong chúng ta. Mau quỳ xuống. Dựa vào cái gì? Dựa vào tên sư phụ vô dụng Ôn Nan của ngươi, chỉ mới là hóa thần kỳ viên mãn. Còn sư tôn Mã Bảo chân nhân của chúng ta đã sớm đột phá hóa thần cảnh, bước vào đại thừa cảnh giới. Cho nên người Huyền Thiên Phong các ngươi nhìn thấy chúng ta đều phải quỳ xuống dập đầu. Muốn ta quỳ xuống với các ngươi sao? Các ngươi còn chưa đủ tư cách. Chỉ là luyện khí kỳ trung kỳ, cũng dám kiêu ngạo trước mặt trúc cơ kỳ sơ kỳ chúng ta. Nếu không phải tu vi của ta còn chưa khôi phục, chỉ bằng công lực ma tôn của ta, các ngươi đã sớm tan thành cho bụi rồi. Người Huyền Thiên Phong quả nhiên đều là phế vật. Hôm nay sẽ cho ngươi hiểu thế nào là quy củ. Sư muội, không sao chứ? Không sao. Ngươi chính là Lâm Phong, người hôm qua dựa vào gian lận đánh bại sư đệ của ta sao? Một phàm phu ngay cả khí hải cũng không có, lại có thể đánh bại sư đệ cảnh giới trúc cơ của ta. Chắc hẳn nhất định là đã dùng Kim Linh Đan lén lút nâng cao tu vi. Hèn hạ. Sư huynh, Kim Linh Đan là gì vậy? Kim Linh Đan mỗi năm chỉ có thể dùng một lần. Sau khi dùng đan dược, tuy có thể nâng cao tu vi, nhưng lại gây tổn hại lớn đến linh lực. Trong tu luyện sau này, e rằng sẽ rất khó nâng cao cảnh giới nữa. Ta thấy loại phế vật này, dược hiệu chắc đã qua lâu rồi. Vậy hôm nay hắn gặp phải chúng ta, chẳng phải sẽ gặp xui xẻo sao? Thiên Bá tuy bại dưới tay ngươi ở trúc cơ sơ kỳ, chỉ vì tư chất tu hành của nó còn nông cạn, căn cơ không vững. Còn hai chúng ta đã tu luyện trúc cơ sơ kỳ mấy chục năm rồi, căn cơ vô cùng vững chắc. Chúng ta chỉ cần ra tay một chút là có thể dẫm ngươi thành con rùa đất. Ta thấy dáng vẻ của hắn chắc sắp tè ra quần rồi nhỉ. Ta còn phải đi Tàng Kinh Các. Các ngươi cùng lên đi. Cái gì? Phàm phu này muốn một mình đối chiến hai vị trúc cơ sơ kỳ. Hắn điên rồi sao? Đúng là múa rìu qua mắt thợ, không biết trời cao đất dày. Công pháp huyền giai mà chúng ta tu luyện, Thiểm Điện Kiếm Pháp, đã đạt đến cảnh giới đại thành. Thiểm Điện Kiếm, truyền thuyết Thiểm Điện Kiếm và Thiểm Điện Kiếm Pháp của Mã Bảo chân nhân có cùng nguồn gốc. Mỗi lần vung kiếm đều như một tia chớp giáng xuống, khiến đối thủ tan xương nát thịt, diệt người vô hình, đổ máu bỏ mạng. Thiểm Điện Kiếm, lực khí 5.000 cân bộc phát từ trúc cơ sơ kỳ,
đã đủ để nghiền nát tất cả tu sĩ luyện khí kỳ rồi. Huống chi là Lâm Phong không hề có khí hải. Xem ra hắn chắc chắn tiêu đời rồi. Cái gì? Đây chính là dấu hiệu của Niết Bàn Kinh tầng thứ 10. Đối với tu sĩ cấp thấp có thể tiến hành áp chế cảnh giới, giam cầm hành vi của đối phương. Hắn vừa mới nhập môn đã đạt đến cảnh giới 10 tầng trong một ngày sao? Điều này cũng quá nghịch thiên rồi. Băng Sơn Quyền. Sao lại thế này? Một phàm phu ngay cả khí hải cũng không có, sao có thể chống lại thiểm điện kiếm 5.000 cân của ta? Hắn thật sự là luyện khí sơ kỳ sao? Cái này không thể nào. Hóa ra dưới sự gia trì của Niết Bàn Kinh, phàm thể của Lâm Phong đã được tái tạo, linh khí trời đất hội tụ, cuối cùng hóa thành khí lực. Lại chỉ dùng quyền pháp hoàng giai hạ phẩm đã vung ra gần 7.000 cân khí lực, hoàn toàn nghiền nát hai đệ tử trúc cơ sơ kỳ. Thiên phú của người này thật đáng sợ như vậy. Đừng qua đây mà. Đừng qua đây. Ngươi làm gì đấy? Ta chỉ muốn nhắc nhở các ngươi. Đã tè ra quần rồi. Ngươi đợi đấy Lâm Phong. Đợi đấy. Lâm Phong, chắc đệ đến để chọn công pháp nhỉ? Vừa hay hôm nay do ta chủ trì kiểm tra khí lực. Đó chính là thứ có thể đo lường giá trị khí lực. Ở cảnh giới luyện khí kỳ, tương truyền được luyện hóa từ máu của bàn cổ khai thiên lập địa, tàng kinh các sẽ tự động ghép nối công pháp bí tịch tương đương với giá trị khí lực của đệ. Hơi thú vị đấy. Để ta thử xem. Tô Vãn Tình, phế vật của Huyền Thiên Phong, đừng đến đây làm trò cười nữa. Chi bằng giữ chút sức lực, về nhà theo thùa đi. Mở to mắt của các ngươi ra, nhìn cho rõ đây. Huyền Thiên Trưởng. Ánh sáng xanh. Cái gì? Ánh sáng xanh? Ít nhất giá trị khí lực phải đạt trên 1.000 mới xuất hiện ánh sáng xanh. 3.000 là 3.000 đó. Cái này sao có thể thế được? Lợi hại thật. Huyền Thiên Tiên Kiếm là đệ tử nhập môn mà có thể nhận được truyền thừa trực tiếp từ thượng cổ kiếm tiên Như Hoan đã rất đáng nể rồi. Đúng vậy. Vãn Tình sư muội, chúc mừng nhé. Chỉ trong 1 năm đã đạt đến 3.000 giá trị khí lực, thật sự rất lợi hại. Đa tạ. Chỉ 3.000 chiến lực còn con, có gì mà phải ngạc nhiên. Đúng là chưa thấy sự đời. Huynh ấy nhìn ta kia, là thiên tài Âu Dương Bác. Nghe nói hắn chỉ tu luyện 1 năm đã đạt đến cảnh giới đại thành của giá trị khí lực. Nghe nói để tăng giá trị khí lực, cứ đến giờ ngọ là dùng tam muội chân hỏa để tôi luyện nhục thể, đến giờ hợi thì dùng thiên hàn huyền băng ngâm mình, lặp đi lặp lại, quả thực là băng hỏa lưỡng trọng thiên. Hắn dựa vào nghị lực kinh người này đã tăng giá trị khí lực lên không ít, thực lực tăng vọt. Âu Dương sư huynh đẹp trai quá. Mấy cô nương này điên hết rồi sao? Loại đàn ông này ở Ma La thánh cảnh của chúng ta còn không được xếp vào hạng hạ đẳng. Người chính là Lâm Phong, người bị thánh chủ tước đoạt vị trí thần tử phải không? Một phàm phu ngay cả khí hải cũng không có, thánh chủ không đuổi hắn ra khỏi Thái Hư thánh cảnh đã là đại nhân từ rồi. Đúng vậy, Lâm Phong, ngươi cũng không thấy xấu hổ sao? Nếu ta mà bị tước đoạt vị trí thần tử như ngươi, làm gì có mặt mũi nào ra ngoài gặp người khác? Đúng đấy, ta có thể làm chứng. Lâm Phong tự mình từ bỏ vị trí thần tử. Thiên phú của đệ ấy không cần nghi ngờ. Có thiên phú hay không ta không rõ, tuy nhiên chủ động từ bỏ vị trí thần tử đã đủ để chứng minh đầu óc của hắn chắc chắn bị lừa đá rồi. Này Lâm Phong, nếu ngươi dám công khai thừa nhận vị trí thần tử của ngươi là bị tước đoạt, ta còn kính ngươi là một hảo hán. Nếu ngươi cho rằng mình là một kẻ thiểu năng trí tuệ thì ta cũng không còn cách nào khác. Sư huynh của ta đến để nhận công pháp bí tịch, không phải để nghe một đám mộ phù thủy chửi bới. Mộ phù thủy? Ngươi mắng ai đấy? Ta mắng người đấy. Ngươi. Được, hôm nay để các ngươi xem một chút thực lực của cảnh giới đại thành luyện khí kỳ. Đẹp trai quá. The film was translated and narrated by M Media. Kim quang này là kim quang 8.000, chỉ thiếu một chút là vượt qua đỉnh điểm 1 vạn cân rồi. Từ chất trời ban, đây là thực lực mà bao nhiêu tu sĩ luyện khí kỳ 10 năm cũng không thể theo kịp.
Cửu chuyển thần công. Lợi hại quá. Xem ra siêu thiên phú mà ta thể hiện đã làm ngươi kinh ngạc rồi. Thế nào Lâm Phong, ngươi bây giờ đã sợ đến mức không nói nên lời rồi phải không? Lâm Phong, ngươi dù sao cũng từng làm thần tử một ngày, sao không thể hiện thực lực của ngươi một chút, để mọi người cùng xem. Phô trương cái gì? Đợi bổn ma tôn khôi phục tu vi, con kiến hôi nhà ngươi ta căn bản không để vào mắt. Hôm nay khi đối đầu với đệ tử Mã Bảo Phong, giá trị khí lực mà Lâm Phong bộc phát ra chắc cũng phải 7.000 cân. Nếu sư huynh thua Âu Dương Bắc trước mặt mọi người, chắc chắn sẽ bị gán cho danh hiệu thần tử yếu nhất lịch sử, e rằng sẽ trở thành trò cười trăm năm. Vậy thì ta thử xem sao. Nghe nói sư phụ ngươi tu luyện nửa năm mới đạt đến tầng thứ nhất của Niết Bàn Kinh, mà ngươi mới nhập môn, chắc chắn ngay cả sơ nhập Niết Bàn Kinh cũng chưa vào được. Ta cứ ngồi đây chờ xem trò cười của phế vật nhà ngươi. Ký chủ, nhiệm vụ của ngài đã cập nhật, kích hoạt cảm xúc kinh ngạc của những người xung quanh, thưởng 1 điểm đốn ngộ. Số lần nhiệm vụ có thể cộng dồn vô hạn nhé. Khiến người khác kinh ngạc, chẳng phải đây là để ta thể hiện sao? Hệ thống thật chu đáo. Đây quả thực là cơ hội hốt điểm đốn ngộ. Được, vậy thì để ta thể hiện một màn lớn vậy. Cú đấm này sắp vung ra rồi, mà vẫn không cảm nhận được chút linh khí nào. Hắn điều động thiên phú yếu kém như vậy, e rằng linh bi này ngay cả phản ứng cũng không có. Đúng vậy, Âu Dương sư huynh nói vậy là sai rồi. Hắn là thần tử, đã được Lưu Ly thần tháp chứng nhận. Chúng ta cũng phải tin hắn. Một kẻ hạ thấp, một kẻ tâng bốc, hai phế vật này phối hợp thật ăn ý. Linh bi này quả nhiên không có phản ứng, thiên phú yếu kém như vậy, trò cười lớn nhất thiên hạ. Xem ra sư huynh sắp trở thành trò cười trăm năm rồi. Có phản ứng rồi kìa, các người mau nhìn. Kim quang, kim quang kia. Đừng hoảng, cho dù là kim quang thì ta vẫn nắm chắc phần thắng. Dù sao thực lực của ta đã đạt đến đại thừa luyện khí kỳ rồi. 1 vạn. Hiện tại giá trị khí lực đo được, Lâm Phong chỉ trong vỏn vẹn 1 ngày đã tiến vào cảnh giới viên mãn luyện khí kỳ. Đây tuyệt đối là tư chất của thần tử. Kích hoạt thành công cảm xúc kinh ngạc, thưởng 2 điểm đốn ngộ, còn lại 5 điểm đốn ngộ. Mới có 5 điểm lĩnh ngộ, tu luyện Niết Bàn Kinh căn bản không đủ dùng, phải tiếp tục thể hiện mới. Sư huynh đang làm gì vậy? Tu luyện trước mặt mọi người, sao có thể chứ? Đúng vậy. Hệ thống, khai mở công năng đốn ngộ. Hệ thống vì ngài khai mở đốn ngộ sẽ tiêu hao 2 điểm đốn ngộ. Cảnh này quen quá. Chẳng lẽ hắn lại muốn đốn ngộ tại chỗ sao? Chúng ta quả thật đã thấy Lâm Phong đốn ngộ tại chỗ Niết Bàn Kinh, nhưng đây là thiên giai công pháp, cần ngưng luyện khí hải trong cơ thể để điều động linh khí thiên địa. Không có khí hải phụ trợ, chỉ dựa vào nhục thể và thức hải, rất khó tu luyện thành công. Thế mà lại luyện thiên giai công pháp tại chỗ. Tiểu tử này tuy rằng tư chất siêu phàm, nhưng sao có thể ngạo mạn đến mức muốn tu luyện thiên giai công pháp tại chỗ? Cho dù mạnh như Trường Mi ta cũng cần điều động linh lực vạn vật để trợ giúp ta đốn ngộ. Cho dù là thế, ta cũng đã tốn mấy năm thời gian mới có thể sơ khuy môn kính. Không ngờ hắn không chỉ từ bỏ thần tử chi vị, bây giờ lại muốn tu luyện thiên giai công pháp độ khó cực cao tại chỗ. Quả thực là hoa trúng thủ sủng, ngu xuẩn đến cực điểm. Làm bộ làm tịch, tưởng tùy tiện múa may vài cái là có thể luyện thành, lừa gạt trẻ con 3 tuổi sao? Đúng vậy, lên mộ đốt vàng mã lừa gạt quỷ. Đạo sinh hóa kỷ, càn khôn vô cực, thượng thiện vô vi, vạn pháp quy chân. Luyện thành. Luyện thành rồi. Cứ thế mà luyện thành rồi, lợi hại như vậy, thật có thiên tư, gian lận phải không? Luyện thành rồi. Để ta thử vận chuyển một chút bản thiên giai công pháp này. Đó hình như là dấu hiệu tu luyện thành công. Sao có thể chứ? Chỉ trong nháy mắt, Lâm Phong vậy mà thật sự đã luyện thành thiên giai công pháp, lại còn là cảnh giới viên mãn. Quả nhiên không hổ là tư chất thần tử.
Ta không nhìn lầm chứ? Lâm Phong này cứ thế dễ dàng luyện thành sao? Quả nhiên không hổ là đệ tử mà Trường Mi ta nhìn chúng. Ta đã sớm nói rồi, với thiên tư cái thế của hắn, tu luyện thiên giai công pháp vốn dĩ chỉ là chuyện trong nháy mắt. Quả nhiên không phụ sự mong đợi của mọi người. Này, trước đó người đâu có nói thế? Ta có nói mà. Không có sao. Cái này ta không nhớ rõ lắm. Sau khi luyện xong công pháp này, hình như cảm giác nhục thể của mình đã được trọng chú lần nữa. Toàn thân dâng trào sức mạnh cuồn cuộn không ngừng. Thiên giai công pháp có độ khó tu luyện cực lớn. Người bình thường nếu muốn tu luyện đến cảnh giới đại thành đều cần tiêu tốn mấy chục năm, thậm chí mấy trăm năm. Không ngờ thần tử lại phá vỡ định luật, chỉ trong nháy mắt đã tu thành cảnh giới đại thành. Thông minh tuyệt đỉnh, ngộ tính siêu phàm như vậy, quá chấn động. Đầu chuyển kim trung quyết là thiên giai công pháp cực khó lĩnh ngộ. Cho dù là tu sĩ kim đan kỳ có thiên tư siêu cấp cũng cần tham ngộ mấy năm trời. Hắn rốt cuộc đã làm thế nào vậy? Đã tiêu tốn của ta 2 điểm đốn ngộ rồi. Xem ra công pháp này quả thật rất khó tu luyện. Cái gì? Cho dù đã tu thành thiên giai công pháp, vậy mà hắn trông như thể vẫn chưa hài lòng lắm. Yêu cầu với bản thân cũng quá nghiêm khắc rồi. Lâm Phong, mau trưởng thành đi, trở thành đại đế đi. Thái hư thánh cảnh đang chờ để giúp nó quật khởi. Thiên tư của Lâm Phong thật là sâu không lường được. Không được, ta đang làm gì vậy? Ta đường đường là một đời ma tôn, sao lại có cảm giác với loại vô danh tiểu bối này chứ? Loại công pháp như thế này ta cũng có thể lĩnh ngộ trong nháy mắt. Sư huynh đẹp trai quá. Ôi trời, sư huynh đẹp trai quá. Lợi hại quá. Âu Dương sư huynh, ta không thích nữa. Chúng ta bây giờ thích Lâm Phong, chẳng trách các sư muội lại mê mẩn hắn. Đến cả ta cũng hơi khâm phục ngươi. Thánh tử đến. Một thần tử đã bị phế thì có gì đáng kiêu ngạo? Ngươi chính là Lâm Phong. Chính là ta, sư huynh. Người này là đại đệ tử của Mã Bảo chân nhân Lý Thiên Hành, một trong những thánh tử của Thái hư thánh cảnh, tính cách kiêu ngạo ngang ngược, bình thường ức hiếp Huyền Thiên Phong chúng ta nhất, vô cùng đáng ghét. Thật không hiểu nổi, tiểu đệ ta chính là trúc cơ sơ kỳ, có thiên tư cực cao, sao lại bại dưới tay một phế vật luyện khí kỳ như ngươi? Bổn thánh tử từ trước đến nay nhân từ, hôm nay chỉ cần ngươi trước mặt mọi người bỏ qua đây liếm sạch giày cho ta, sau này nhìn thấy người của Mã Bảo Phong ta đều phải khấu đầu làm lễ. Họa chăng ta sẽ cân nhắc tha cho ngươi một mạng. Lý Thiên Hành, ngươi quá đáng rồi. Mặc dù ngươi là thánh tử cao quý, nhưng Thái hư thánh cảnh ta cũng có quy tắc tông môn. Tàng kinh các là nơi trang nghiêm, không phải nơi để ngươi gây rối. Kim Mộng Lan, trước đây ta ban ơn cho ngươi làm người theo hầu cho ta. Ngươi không đồng ý thì thôi, không ngờ ngươi lại đi che chở một tên phế vật, ngay cả khí hải cũng không có. Thật khiến ta quá thất vọng. Lâm Phong có tư chất thần tử, là thiên tài trăm năm khó gặp của Thái hư thánh cảnh ta, phẩm đức cao thượng. Còn ngươi tuy có danh thánh tử, nhưng lại thường làm những chuyện bị ổi sau lưng. Bàn về thiên phú hay đức hạnh, so với Lâm Phong, ngươi kém xa. Ngươi, để ngươi làm nữ nhân của bổn thánh tử ta là phúc phận ngươi tu luyện trăm năm mới có được. Ngươi không biết ơn thì thôi, lại dám đi đề cao tên phế vật đó để sỉ nhục bổn thánh tử ta. Ngươi có phải cho rằng ức hiếp một cô nương thì còn gì là nam nhân? Có bản lĩnh thì xông vào ta đây. Đúng vậy đó. Ngươi tính là thứ gì, dám nói chuyện với ta như vậy? Không còn vị trí thần tử nữa, ngươi chỉ là một tên phế vật. Có tin ta chỉ cần phất tay áo liền có thể nghiền nát ngươi thành cho bụi không? Đúng là hồng nhan họa thủy. Lý Thiên Hành là cảnh giới trúc cơ hậu kỳ, thực lực quá chênh lệch. Sư huynh vì nữ nhân lại còn cố tình tự rước lấy phiền phức. Thánh tử, vừa nãy đệ đã giao đấu với hắn trên đường, khí lực của hắn đã đạt 7000, không thể xem thường. Chỉ chút thực lực này đã sợ rồi sao? Mã Bảo Phong sao lại có 2 tên nhát gan như các ngươi? Một con kiến hôi bé nhỏ lại dám không nể mặt bổn thánh tử này. Mộng Lan, hôm nay ta sẽ cho ngươi tận mắt chứng kiến tên phế vật này bị ta dẫm nát thành thịt băm như thế nào. Nếu ngươi đã nhất quyết dây dưa đến cùng, ta sẽ chấp nhận lời khiêu chiến của ngươi. Vậy thì ta sẽ thành toàn cho ngươi. Lý Thiên Hành là cao thủ thiên giai đó. Kẻ ức hiếp người khác sẽ luôn bị người khác ức hiếp, kiêu ngạo ngang ngược, cuối cùng sẽ gặp báo ứng. Ta cứ đứng đây không động đậy, ngươi cứ việc tấn công đi, không biết trời cao đất dày. Lý Thiên Hành là siêu thiên tài trăm năm khó gặp đó, chỉ tu luyện 1 năm đã đạt đến cảnh giới trúc cơ hậu kỳ. Huống hồ thực lực của bọn họ quá chênh lệch, bản thân hắn tâm địa độc ác. Lâm Phong e rằng sẽ gặp tai ương rồi, lại dám đứng yên nghênh đón thánh tử của chúng ta. Đúng là hành vi của kẻ ngốc.
Thật không hiểu nổi. Sư huynh bị úng não rồi sao? Thật tốt, làm ra hành động như vậy, ta lại có thể thu hoạch một đợt cảm xúc chấn động rồi. Kích hoạt cảm xúc chấn động thành công. Thưởng 2 điểm đốn ngộ. Tổng cộng là 9 điểm đốn ngộ. Xong rồi. Có lẽ hôm nay chính là ngày giỗ của Lâm Phong rồi. Hôm nay ta sẽ cho người của Thái Hư Thánh Cảnh biết người đã bị Lý Thiên Hành ta thu phục như một con chó như thế nào. Lâm Phong, Lý Thiên Hành là đệ tử đắc ý nhất của Mã Bảo chân nhân ta đấy. Năm đó trong cuộc thi tuyển chọn đệ tử, suýt chút nữa đã được Lưu Ly Tháp chọn làm thần tử. Bây giờ là người mạnh nhất cùng cảnh giới. Đối phó với luyện khí kỳ nhà ngươi, nên nói là dùng dao mổ trâu làm gà. Nhưng ta muốn cho ngươi biết thế nào là thiên ngoại hữu thiên, nhân ngoại hữu nhân. Sư phụ xong chưa? Con sốt ruột quá. Hôm nay ta sẽ cho người của Thái Hư Thánh Cảnh biết người bị Lý Thiên Hành ta thu phục như một con chó như thế nào. Đầu chuyển kim trung quyết. Tốc độ này nhanh như ánh sáng, thật khó tin. Lâm Phong lần này tiêu chắc rồi. Sư huynh, ra tay đừng nhẹ quá nhé. Lâm Phong, ngươi nghĩ chỉ dựa vào sức mạnh cơ bắp là có thể thắng được ta sao? Đối chiến không chỉ do tu vi, mà còn phải dựa vào đầu óc. Ngươi trúng kế rồi. Ngay vừa rồi, ta đã âm thầm bố trí tam tiên tỏa hồn trận quanh ngươi. Ngươi vậy mà không hề phát giác chút nào. Quả nhiên không hổ là bộ não mạnh nhất của Thái Hư Thánh Cảnh, thật là thông minh tuyệt đỉnh. Tam tiên tỏa hồn trận, tương truyền đó là trận pháp bí truyền mà Mã Bảo chân nhân đã diễn hóa thành. Trong tuyệt học Thiểm Điện Ngũ Liên Tiên của ông ấy là dùng tỏa hồn linh thạch luyện chế từ kỳ lân huyết để bố trí trận pháp chuyên dùng để vây khốn yêu nghiệt linh thú trong trời đất. Một khi bị trận pháp khóa lại, linh lực trên người sẽ bị suy yếu gần 7 phần. Nói cách khác, sư huynh ở trong tỏa hồn trận chỉ có thể phát huy 3 phần công lực. Không ngờ Lý Thiên Hành vì đối phó Lâm Phong lại động đến trọng bảo hiếm có trên đời. Vậy phải phá giải thế nào đây? Trừ khi tu vi đạt đến kim đan kỳ trở lên, nếu không căn bản không thể giải. Quá ti tiện rồi, lại dám gài bẫy Lâm Phong. Quả nhiên không hổ là đệ tử yêu quý nhất của Mã Bảo chân nhân ta, kế thừa sự âm hiểm xảo trá của ta. Không đúng, Túc Trí đa mưu mới đúng. Lâm Phong, trước tam tiên tỏa hồn trận bí truyền của ta, dù ngươi có 3 đầu 6 tay cũng khó thoát. Thiên Hành, dành lại chút thể diện cho Mã Bảo Phong ta. Tất cả trông cậy vào con đấy. Toang rồi, căn bản không phát huy được toàn bộ khí lực. Có thể buộc ta phải dùng tam tiên tỏa hồn trận, coi như người có chút thiên tư rồi. Bây giờ ta tặng ngươi thêm một chiêu, Thiểm Điện Tam Liên Tiên. Không ngờ Lý Thiên Hành lại tu luyện Thiểm Điện Tiên Pháp. Mặc dù chưa đạt đến Ngũ Liên Tiên của Mã Bảo chân nhân, nhưng cũng đủ sức nghiền nát Lâm Phong rồi. Làm sao bây giờ? Cứ tiếp tục thế này, Lâm Phong sẽ nguy hiểm mất. Sư huynh cẩn thận. Roi thứ nhất, đầu chuyển kim trung quyết. Linh lực bị hạn chế, đầu chuyển kim trung quyết không dùng được nữa rồi nhỉ? Ta sắp tung roi thứ hai rồi đây. Roi thứ nhất của Lý Thiên Hành đã mạnh mẽ đến thế, 2 roi sau sẽ càng lúc càng mạnh. Lâm Phong căn bản hoàn toàn không có sức chống trả, đã là con cừu chờ làm thịt rồi. Ngươi nói gì? Lâm Phong là thần tử sở hữu thiên tư cái thế, chỉ là một thánh tử nhỏ nhoi, sao có thể làm gì được hắn? Hắn đã hết cách rồi. Đối mặt với tỏa hồn trận, đừng nói là một phàm thể luyện khí kỳ, cho dù là tu sĩ trúc cơ kỳ cũng sẽ bó tay chịu trói. Thực lực của thánh tử vượt xa Lâm Phong. Sư huynh cẩn thận. The film was translated and narrated by M Media. Xem ra chỉ có thể sử dụng đốn ngộ rồi. Không biết có thể nhìn thấu trận pháp không? Hệ thống, sử dụng một lần đốn ngộ. Phế vật, sợ hãi đến mức nhắm mắt lại rồi sao? Lâm Phong này sao lại đứng yên thế? Hắn đang làm gì thế? Không phải vậy. Mặc dù ta không hiểu đạo lý trong đó, nhưng lần trước khi đánh bại Lý Thiên Bá, đệ ấy cũng như vậy. Nước đầy thì tràn, trăng tròn thì khuyết. Giữa trời đất này, căn bản không có sự vật hoàn mỹ. Giống như trên đời này, không có bức tường nào không lọt gió. Trận pháp cũng vậy.
Ta đã tìm thấy trận nhãn yếu nhất của tỏa hồn trận rồi. Nếu đã vậy thì ta sẽ tiễn ngươi xuống Hoàng Tuyền. Sao lại thế này? Tỏa hồn trận mà ta khổ tâm bố trí lại bị chính ta phá hủy. Lâm Phong, bất kể huynh có nguyện ý hay không, ta đều muốn đi theo huynh. Cả đời coi huynh là đại ca. Âu Dương bác ta theo huynh chắc rồi. Tức quá đi mất. Sư phụ, đệ tử lần này mất mặt quá rồi. Sư phụ xem, con bị Lâm Phong đánh kìa. Sư phụ phải làm chủ cho con đấy. Cái thứ không nên thân nhà ngươi. Ngươi còn mặt mũi quay về sao? Mặt mũi của Mã Bảo Phong sắp bị ngươi làm mất hết rồi. Hay cho ngươi, Lâm Phong, trong vòng 2 ngày ngươi lại đánh bại 2 cao đồ của ta. Mã Bảo Phong ta làm sao chịu đựng được nỗi nhục này. Lâm Phong, ta phải xé xác ngươi. Ta muốn cho ngươi biết thế nào là uy thế đại thừa, không thể sỉ nhục. Ký chủ ngài tổng cộng tích lũy được 14 điểm đốn ngộ. Chỉ có 14 điểm lĩnh ngộ sao? Không biết tu luyện đến tầng thứ bao nhiêu mới có thể triệt để phục hồi khí hải. Đồ Nhi, tìm vi sư có chuyện gì sao? Sư tôn, do mất khí hải, đệ tử chỉ có thể dựa vào nhục thân để thúc đẩy công pháp thiên giai. Hiện nay sức chịu đựng của nhục thân đã đến cực hạn. Nếu muốn hoàn hảo điều khiển công pháp thiên giai, nâng cao cảnh giới tu vi, thì nhất định phải triệt để phục hồi khí hải mới được. Đồ Nhi đừng vội. Muốn phục hồi khí hải, cần tu luyện đến tầng thứ 30 của Niết Bàn Kinh mới được. Với thiên phú của con, không quá 10 năm hẳn là có thể đạt được. 10 năm, vậy con muốn bao lâu? 1 ngày. Vi sư hiểu, con đang vội vàng phục hồi khí hải. Ngày đó vi sư cũng phải mất mấy chục năm mới thành công. Dù là vĩnh hằng đại đế chuyển thế, cũng tuyệt đối không thể. Đệ tử nguyện ý thử xem. Vi sư biết con thiên tư siêu phàm, nhưng muốn đạt tới tầng thứ 30 này, không phải chuyện một sớm một chiều là làm được. Sau này, con phải theo vi sư tu luyện cho tốt. Bảo đảm trong vòng 10 năm, con có thể đạt được. Hệ thống, sử dụng một lần đốn ngộ Niết Bàn Kinh. Cái gì? Chớp mắt đã đột phá đến tầng thứ 15 rồi. Sao có thể như vậy? Tầng thứ 15. Ngày đó vi sư cũng chỉ mất có 10 mấy ngày thôi. Sư phụ, người vừa nãy không phải nói mấy chục năm sao? Còn nhất định là nghe nhầm rồi. Nghe nhầm rồi. 15 tầng này là giai đoạn sơ cấp. Mỗi tầng về sau sẽ càng khó hơn. Muốn một ngày đạt tới tầng thứ 30, dù là thiên tư tuyệt thế, cũng còn kém xa lắm. Kém xa lắm. Khí đi 8 mạch, niết bàn chi cảnh, vô vi tự hóa, chứng thông vạn pháp, vô tướng trụ chúng sinh, tịch diệt độ chân linh. Tầng thứ 18. Ký chủ đã tiêu hao 13 điểm đốn ngộ, vẫn còn lại 1 điểm đốn ngộ. Chỉ còn lại 1 điểm đốn ngộ, xem ra chỉ có thể luyện đến tầng thứ 20 thôi. Không thể nào. Thật không thể tin nổi. Không ngờ lại có thể dẫn động thiên địa dị tượng như vậy. Lại có cao nhân ở Thái Hư Thánh Cảnh đốn ngộ ra cảnh giới cực hạn. Tại sao ta lại nói ra chữ lại nhỉ? Chỉ cần 1 ngày đã luyện đến tầng thứ 20. Chuyện này cũng quá nghịch thiên rồi. Thật không ngờ Thái Hư Thánh Cảnh của ta lại xuất hiện một vị tiền vô cổ nhân, siêu cấp yêu nghiệt. Quật khởi có hy vọng rồi.
Nghĩ lại năm đó Ôn Nan tu luyện đến tầng thứ 20, cũng mất hơn 30 năm. Không ngờ Lâm Phong trong vòng một ngày lại phi thăng đến tầng thứ 20. Đây thật sự là thần tích tiền vô cổ nhân mà. Thu hoạch cảm xúc chấn kinh, một lần cộng 2 điểm đốn ngộ. Thu hoạch cảm xúc chấn kinh, một lần cộng 2 điểm đốn ngộ. Cộng 2 tốt quá rồi. Có nhiều điểm đốn ngộ như vậy, vậy ta sẽ một hơi đốn ngộ đến tầng thứ 30. Ta đã cảm nhận được khí hải của mình rồi. Vốn tưởng con phải đốn ngộ mấy chục năm, không ngờ con một ngày đã đạt thành. Bây giờ là lúc cần lượng lớn linh khí để ngưng tụ khí hải của con, bằng không sau này căn cơ nhất định sẽ bị tổn hại. Vi sư giúp con một tay. Trúc cơ dịch mà ta hao phí trăm năm chiết xuất đều ở đây cả rồi, chỉ xem con có thể hấp thu bao nhiêu thôi. Thế này là hết rồi sao? Không ngờ vẫn không đủ. Rốt cuộc là khí hải như thế nào, có thể dung nạp nhiều linh khí tinh hoa đến vậy? Khí hải khổng lồ đến vậy, không ngờ có thể dẫn động thiên địa, vì nó thu nạp linh lực vạn vật. Đây đâu phải khí hải, đây quả thực là đại hải thật sự. Một người ở luyện khí kỳ, sao lại có khí hải lớn đến vậy? Lâm Phong không thể hấp thu nữa. Lâm Phong, thân thể của con không chịu nổi nữa thì mau dừng lại đi, đừng hấp thu nữa. Một khi thân thể của con không chịu nổi sự bành trướng của khí hải, sẽ thất khiếu chảy máu, nổ tung mà tan xác đó. Ta đã cảm nhận được khí hải của mình rồi. Ta còn có thể hấp thu, ta nhất định có thể tạo nên khí hải mạnh nhất lịch sử, trở thành tu tiên giả mạnh nhất từ trước đến nay của Bắc Minh Đại Lục. Ta, linh lực trên người ta sao đột nhiên bị hút khô rồi? Rốt cuộc là ai làm? Lâm Phong không chỉ hấp thu linh khí thiên địa, hình như linh khí của vạn vật đều đang bị nó hút vào. Kim đan, kim đan của ta. Là ai cướp kim đan của ta? Niết bàn trọng sinh, khí hải đại thành. Lâm Phong thật sự đạt đến 30 tầng trong một ngày, tu luyện được Niết bàn kinh sơ bộ. Chuyện này nếu chuyển ra ngoài, nhất định sẽ chấn động toàn bộ thánh cảnh. Đồ Nhi, chúc mừng con đã đúc nên khí hải khổng lồ như vậy. Ước tính cẩn thận, dung lượng khí hải của con đã vượt quá người bình thường mấy chục lần. Sư tôn, khí hải này càng lớn càng tốt sao? Không phải vậy. Con bây giờ đã bước vào cảnh giới trúc cơ kỳ. Mỗi bước nâng cao tu vi sau này đều cần không ngừng ngưng tụ khí hải cho đến khi kết thành kim đan. Do đó, việc tu luyện tiến vào kim đan kỳ đối với người bình thường mà nói cần tốn mấy chục năm, thậm chí hàng trăm năm. Mà khí hải của con lại khổng lồ như vậy, cho dù thiên phú có mạnh đến đâu, e rằng cũng phải mất hàng nghìn năm đấy. Hàng nghìn năm. Tuy nhiên, lượng khí hải càng lớn, khí lực mà con vận dụng cũng càng lớn. Cùng sử dụng công pháp cùng cấp bậc, lực lượng của con cũng gấp mấy chục lần người bình thường. Dựa vào căn cơ và khí hải hùng hậu như vậy, trong cùng cảnh giới, con không còn đối thủ, thậm chí còn có thể cùng những lão quái vật kia vượt cấp chiến đấu. Lâm Phong tuy vô địch trong cùng cảnh giới trúc cơ kỳ, tuy nhiên muốn ngưng tụ khí hải bước vào kim đan kỳ, e rằng còn cần thời gian khá dài, không biết là phúc hay họa. Sư tôn, người của Hỗn Nguyên Thánh Cảnh đến rồi, nói là muốn cùng Thái Hư Thánh Cảnh chúng ta giao lưu một trận giữa các đệ tử. Hỗn Nguyên Thánh Cảnh này không phải vẫn luôn không hợp với Thái Hư Thánh Cảnh chúng ta sao? Sao đột nhiên lại phái đệ tử đến giao lưu rồi? Mỗi khi Xích Nguyệt Sao huyệt sắp mở,
Họ đều sẽ phái đệ tử đến, bên ngoài là mời chúng ta đến dự, nhưng thực chất là ngầm chế giễu chúng ta, không phái được đệ tử đến đó. Xích Nguyệt xảo huyệt. Đợi con tu luyện đến một cảnh giới nhất định, vi sư tự nhiên sẽ nói cho con biết. Tứ đại thánh cảnh chúng ta cạnh tranh không ngừng, đặc biệt là Hỗn Nguyên thánh cảnh, thường xuyên dẫm chúng ta dưới chân. Sau này nếu ở bên ngoài gặp đệ tử Hỗn Nguyên, nhất định phải đặc biệt cẩn thận. Đi, con đi gặp hắn. Theo quy củ, con thuộc về đệ tử nhập môn sơ cấp, không có tư cách tham gia tỷ võ giao lưu. Đi xem sao. Sư tôn, chúng ta đi xem thử. Đây không phải đạo hữu Ôn Nan sao? Suýt nữa quên mất. Bây giờ chắc phải gọi ngươi là tỷ rồi. Tỷ võ sắp bắt đầu. Đến lúc đó, đệ tử Thái Hư của ngươi bị đệ tử của ta chơi chán rồi. Ngươi không được khóc nhè đâu đấy. Chỉ sợ đồ đệ của ngươi cũng giống như ngươi năm đó, bị ta đánh cho chạy không kịp, ngay cả quần cũng không kịp kéo lên. Thế thì đúng là trò cười rồi. Năm đó là ta quá khinh địch. Món nợ này sớm muộn gì ta cũng tính sổ với ngươi. Lâm Phong, đừng nản lòng. Mặc dù đệ bây giờ đẳng cấp chưa đủ không thể tham gia, nhưng đệ đã là người nổi bật nhất trong số đệ tử Thái Hư, năm sau là có thể tham gia rồi, nhất định có thể mang vinh quang về cho Thái Hư thánh cảnh chúng ta. Cảm ơn sư tỷ. Hôm nay Hỗn Nguyên thánh cảnh không quản vạn dặm xa xôi đến đây để luận bàn giao lưu. Các vị đệ tử nhất định phải nắm bắt thật tốt cơ hội tỷ võ lần này. Sau đây ta tuyên bố cuộc tỷ thí chính thức bắt đầu. Tại hạ Trương Đình có thể tỷ võ với đệ tử xếp thứ tư của Hỗn Nguyên thánh cảnh ta, e rằng là khoảnh khắc vinh quang nhất trong đời các ngươi. Kiêu ngạo thật. Chỉ nói mà không luyện là giả. Ta sẽ chiến với ngươi. Nếu đã muốn tự rước lấy nhục, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Ngoại trừ đại ca của ta ra, ta chính là võ giả mạnh nhất ở luyện khí kỳ. Chỉ cần một quyền là có thể khiến người tan xương nát thịt. Âu Dương Bác quả không hổ danh là cao thủ mạnh nhất luyện khí kỳ. Tốc độ quyền của Âu Dương Bác đã đạt đến cực hạn rồi. Đệ tử cùng cảnh giới căn bản không thể ứng phó được. Không ngờ thằng nhóc này lại dễ dàng đỡ được như vậy. Xem ra thực lực của hắn không thể xem thường được. Quả nhiên là một tên phế vật vô dụng. Chỉ có chút bản lĩnh này mà cũng dám đến làm trò cười, dám coi thường ta. Lực quyền nhỏ quá. Lẽ nào ngươi chưa ăn cơm hả? Đây là loại quái vật gì vậy? Linh lực của ta hoàn toàn bị hắn áp chế rồi. Thật vô vị. Không chơi với ngươi nữa. Hỗn Nguyên thần trưởng. Thằng nhóc này mặc dù giọng điệu kiêu ngạo, nhưng quả thật là một thiên tài. Ước tính giá trị khí lực đã đạt trên 4 vạn cân. Cho dù Lâm Phong lên cũng chưa chắc là đối thủ của hắn. Chẳng lẽ Thái Hư thánh cảnh chỉ có chút bản lĩnh này thôi, không có ai đánh được cả sao? Đây không phải sư tỷ Tô Vãn Tình sao? Sư tỷ năm đó cũng là nhân vật thiên tài đấy. Nếu sư tỷ lên thì chúng ta có hy vọng chiến thắng rồi. Sư tỷ cố lên. Cố lên. Sư tỷ cố lên. Cố lên sư tỷ. Cô nương, trong đám phế vật này, ngươi vẫn coi như có chút dũng khí. Hai người các ngươi cùng lên đi. Cùng lên. Coi như lấy hai tên phế vật các ngươi để hoạt động gân cốt vậy. Lên. Lại thắng một trận. Trận tiếp theo, Trương Đình dù sao cũng là trúc cơ hậu kỳ, ngay cả khi có 10 Âu Dương Bác và Vãn Tình cũng không thể đánh bại hắn. Đệ tử Thái Hư này sao lại yếu ớt thế? Đồ nhi của ta còn chưa dùng hết sức đâu. Không có ai đánh được cả. Đạp đổ hai con kiến hôi này, thật sự không có cảm giác thành tựu.
Ta liều mạng với ngươi. Thật phiền phức, rác rưởi dính trên tay còn không vứt đi được. Cầu xin tha mạng đi. Cầu xin tha mạng sao? Không có cửa đâu. Này, trận đấu chỉ là giao lưu học hỏi mà thôi. Sao ngươi lại dám cố ý làm người khác bị thương? Xin lỗi, là hắn quá yếu. Ta thật sự không cố ý. Ôn Nam, ta làm người mất mặt rồi. Các người đều xuống đi. Đi thôi. Sao hả? Lại thêm một tên phế vật nữa sao? Chỗ này còn chưa đến lượt ngươi. Tiểu tặc Hỗn Nguyên lại dám đến Thái Hư Thánh Cảnh của ta làm can. Hôm nay bổn thánh tử sẽ thay trời hành đạo. Đừng trách ta không nhắc nhở ngươi. Khuyên ngươi vẫn nên chuẩn bị sẵn hoàn hồn đan đi. Nếu bị thiểm điện tiên của ta đánh trúng thì hồn phi phách tán đấy. Chỉ là một đệ tử Hỗn Nguyên xếp hạng thứ 4, lại dám kiêu ngạo đến mức này. Võ lực của ngươi trong mắt bổn thánh tử chỉ như đom đóm so với trăng sáng, căn bản không đáng nhắc đến. Đệ tử Thái Hư tỷ võ đều là phế vật. Năng lực khoác lác ngược lại không tồi. Ngươi, hôm nay nếu không dẫm ngươi dưới chân, ta sẽ không phải là Thái Hư thánh tử. Bọn phế vật này, mấy ngày nay ngươi không biết phải không? Đồ nhi của ta vì để nâng cao công pháp, một ngày vung roi 10 vạn lần, cộng thêm thiên tài địa bảo ta thu thập để trúc cơ cho nó. Nếu không phải vô duyên vô cớ bị hút đi một phần, đừng nói 3 roi, đến cả 4 roi cũng sẽ luyện thành. Thế này cũng đủ sức đối phó với ngươi rồi. Không quá 2 roi, tên Trương Đình kia sẽ quỳ xuống cầu xin tha mạng. Uy năng bộc phát ra quả nhiên phi phàm. Lần này Thái Hư Thánh Cảnh chúng ta sẽ gỡ lại được một ván. Ôn Nan, đồ phế vật nhà ngươi thấy chưa? Đây chính là đệ tử mạnh nhất của Ma Bảo chân nhân ta. Đợi thiên hành chiến thắng Hỗn Nguyên Thánh Cảnh, thiểm điện ngũ liên tiên pháp của ta sẽ vang danh khắp Bắc Minh Đại Lục. Hôm nay Trương Đình bị đánh bằng roi, ngày mai sẽ là Lâm Phong, là mai đó. Thế nào? Đã thấy uy lực của thiểm điện tiên chưa? Ngươi cũng chỉ mạnh hơn 2 tên phế vật kia một chút mà thôi. Còn dám mạnh miệng sao? Vừa rồi ta chỉ là thăm dò công pháp của ngươi, không ngờ ngươi lại kiêu ngạo ngang ngược đến thế, còn vọng tưởng có thể sánh ngang với ta. Nực cười. Thực lực của tiểu tử này quả nhiên thâm bất khả trắc. Chẳng lẽ Thái Hư Thánh Cảnh chúng ta cứ thế thua sao? Hỗn Nguyên thần trưởng. Cái gì? Đồ nhi của ta bị đánh bại rồi. Điều này không thể nào. Ta không muốn sống nữa. Thánh tử thế hệ mới của Thái Hư Thánh Cảnh lại yếu ớt đến mức này sao? Đừng đắc ý quá sớm. Cho dù ngươi đánh bại ta, cũng chưa chắc đã đánh bại được đệ tử mạnh nhất của Thái Hư Thánh Cảnh. Hắn chính là thần tử khi đó có thể khiến Lưu Ly Tháp nhận chủ. Trong đống phế vật các ngươi lại còn có nhân vật như thế này sao? Phải, hắn chính là người thay đổi phong khí thời đại, khiến vạn ngàn thiếu nữ điên đảo, nâng cao nội hàm của thanh niên. Siêu cấp thiên tài chấn động cửu châu ngũ giới, Lâm Phong. Chưa chắc đánh bại được Lâm Phong sư huynh đâu. Ngươi làm vậy khiến ta rất khó xử đấy. Lão tổ, miễn lễ. Hôm nay gọi ngươi đến đây là muốn truyền cho ngươi một bộ công pháp. Cầm lấy đi. Khí Hải Quy Khư Quyết.
Không tệ, khí hải của ngươi lớn như vậy. Muốn ngưng kết thành kim đan, cần tốn hàng ngàn năm thời gian. Có khí hải quy khư quyết rồi, có thể quán thông kinh mạch của ngươi, tăng tốc độ vận chuyển khí hải, từ đó đạt đến hiệu quả khí tụ thành nước, nước ngưng thành đan. Không chỉ vậy, người bình thường nhiều nhất chỉ có thể ngưng kết thành một viên kim đan. Còn ngươi dựa vào khí hải mạnh mẽ như vậy, thậm chí có thể ngưng kết thành vài viên kim đan. Vài viên kim đan, lão tổ, dùng pháp quyết này của ngài xong, cần bao lâu mới có thể ngưng thành được? Nếu luyện đến cảnh giới tiểu thừa, trong vòng 50 năm là đủ. Nếu muốn đạt đến cảnh giới đại thừa, 10 năm là đủ. 10 năm đối với con vẫn còn quá lâu. Vậy nếu là cảnh giới viên mãn thì sao? Muốn đạt đến cảnh giới viên mãn, nửa năm là có thể ngưng tụ khí hải. Tuy nhiên, nhìn khắp Bắc Minh Đại Lục, ngoài ta và Vĩnh Hằng Đại Đế Lâm Chân Chiêu ra, không còn ai khác. Huống hồ khí hải của ngươi vô cùng khổng lồ, gấp 10 lần người bình thường. Có thể đạt đến cảnh giới đại thành, đã là kỳ tích rồi. Xích Nguyệt Xào Huyệt nửa năm nữa sẽ mở ra. Sư tôn nói ở đó cường địch rất nhiều. Muốn thoát ra khỏi vòng vây ở Xích Nguyệt Xào Huyệt, mình nhất định phải ngưng luyện khí hải, trở thành kẻ mạnh nhất lịch sử. Lâm Phong, đừng tham tốc độ. Chính như câu nói, suối nhỏ dù ít cũng thành sông lớn. Nếu ngươi có thể hạ quyết tâm kiên trì bền bỉ, ta nghĩ trong vòng 10 năm, ngươi nhất định có thể ngưng tụ khí hải. Là cảnh giới đại thành, thoáng cái đã tu thành rồi. Thằng nhóc này rốt cuộc làm cách nào vậy? Năm đó ta phải tốn mấy chục năm mới miễn cưỡng tu thành. Pháp nhãn của ta bị che mờ rồi. Cho dù vậy, tu luyện khí hải quy khư quyết cần tiêu hao lượng lớn linh lực để vận chuyển khí hải. Tốc độ vận chuyển càng nhanh, linh lực tiêu hao càng nhiều. Cứ tiếp tục thế này, không quá nửa canh giờ, linh lực của nó sẽ cạn kiệt sớm, dẫn đến kiệt sức ngất xỉu. Tu luyện đến cảnh giới viên mãn chỉ là si tâm vọng tưởng. Như vậy cũng tốt, ít nhất cũng để nó hiểu rõ hậu quả của việc nóng vội cầu thành. Nó lại lợi dụng cảnh giới của Niết Bàn Kinh để dẫn động linh khí trời đất, từ đó để trời đất vận chuyển khí hải cho nó. Cứ như vậy, khí hải sẽ liên tục vận chuyển không ngừng nghỉ, đã đạt đến cảnh giới viên mãn rồi. Lâm Phong đúng là kỳ tài. Đây là thời khắc mấu chốt để ngưng luyện khí hải. Ngươi phải toàn tâm toàn ý, tập trung tinh thần. Ta sẽ canh giữ cửa động, hộ pháp cho ngươi. Sau nửa năm bế quan, cuối cùng cũng có thể trở về rồi. Giờ đây, ta đã đạt đến cảnh giới trúc cơ trung kỳ rồi. Căn cơ cũng càng thêm vững chắc hùng hậu. Nhưng mà vì để lĩnh ngộ khí hải quy khư quyết, ta đã tiêu hao gần hết tất cả điểm đốn ngộ. Phải nhanh chóng thu hoạch chút cảm xúc chấn kinh mới được. Sư muội, sao lại lén lút thế này? Thiên Địa Huyền Tông, Thái Hư Lôi Âm, Diệu Nhạc Chi Môn ca giết tịch diệt. Sư muội, rốt cuộc đang làm gì vậy? Trầm tịch lâu như vậy, cuối cùng cũng để ta lấy được rồi. Không hổ là nữ ma tôn của Ma La Thánh Cảnh. Quả nhiên không làm ta thất vọng mà. Đưa ca diếp bồ đề cho ta. Nhiệm vụ của ngươi coi như hoàn thành rồi. Ngươi đã hứa với ta, ta giúp ngươi lấy được ca diếp bồ đề, ngươi sẽ trả lại thu vi đã lấy từ trên người ta cho ta. Đương nhiên, quân tử nhất ngôn, tứ mã nan truy. Sư huynh, mau đi, đừng hòng làm hại sư huynh của ta, yếu ớt như vậy còn muốn diệt ta. Sư muội.
Là hắn. Còn có phụ mẫu của ta. Họ đang ở đâu? Họ sống tốt lắm. Đều đang chờ ngươi trong mộ đó. Ngươi đã hứa với ta, ta giúp ngươi hoàn thành nhiệm vụ là có thể gặp được họ. Bây giờ ta lấy mạng ngươi, là cả nhà các ngươi có thể đoàn tụ rồi. Ti tiện, ta sẽ lấy mạng ngươi. Chỉ bằng con kiến hôi như ngươi cũng đòi lấy mạng ta sao? Đi gặp Diêm Vương đi. Băng Sơn Quyền. Sư muội. Sư huynh. Người này đã bước vào độ kiếp cảnh rồi. Huynh đánh không lại hắn đâu. Huynh đi mau đi, đừng quan tâm ta. Lại thêm một tiểu quỷ chán sống nữa. Nhưng ta không có tâm trạng xử ngươi. Nếu biết điều thì mau cút đi. Chỉ cần có Lâm Phong ta ở đây, không ai có thể làm hại sư muội của ta. Khẩu khí thật không nhỏ. Chẳng qua chỉ là một tiểu quỷ trúc cơ kỳ. Ngươi đối với ta mà nói chỉ là một hạt bụi nhỏ bé. Ta đã bước vào độ kiếp cảnh. Ngươi nghĩ ta sẽ so tài với một hạt bụi sao? Ta mặc kệ ngươi là kiếp gì. Lâm Phong ta chính là kiếp của ngươi. Hôm nay ta muốn tự tay xử ngươi. Sư huynh cẩn thận. Băng Sơn Quyền. Diệt Thiên Trưởng. Ta sống tạm bợ tu luyện Niết Bàn Chân Kinh, chính là chờ đợi ngày hôm nay có thể báo thù rửa hận. Diệt Tử Kim Phong ta, đồ sát sư môn của ta. Cho dù ngươi có tan xác ngàn lần trăm lần, ta cũng không hả giận. Diệt. Sư huynh cẩn thận. Thằng nhãi này cũng thú vị đấy. Một chút cơ trung kỳ nhỏ nhoi mà lại có thể bộc phát ra thực lực phi phàm đến vậy. Thật không thể tin được. Sau này còn gặp lại. Hy vọng ngươi có thể trở nên mạnh hơn. The film was translated and narrated by M Media. Sư muội. Sư huynh. Lâm sư huynh. Xin lỗi. Sư muội cứ yên tâm. Chuyện ca giết Bồ Đề bị đánh cắp, ta sẽ không tiết lộ ra ngoài đâu. Thật ra ta là nữ ma tôn của Ma La Thánh Cảnh. Hắc y nhân kia đã tiêu diệt tập nhân của ta, còn hút đi toàn bộ tu vi của ta. Trải qua muôn vàn khó khăn, ta mới trốn được đến Thái Hư Thánh Cảnh. Không ngờ vẫn bị hắn phát hiện. Hắn dùng cha mẹ ta để uy hiếp, bắt ta đánh cắp ca giết Bồ Đề của Thái Hư Thánh Cảnh. Ta thật sự không còn cách nào khác nên mới phải làm vậy. Nỗi đau mất đi người thân, ta hiểu rõ. Nếu đổi lại là ta cũng sẽ làm như vậy thôi. Sư huynh, thần bí nhân kia định thu thập kim thân Bồ Đề của tứ đại thánh cảnh, sau đó đến Xích Nguyệt Xào Huyệt đoạt lấy Xích Long Kim Châu, rồi thông qua 5 món pháp bảo này cuối cùng luyện hóa thành Xích Nguyệt Thần Binh. Một khi Xích Nguyệt Thần Binh luyện thành, hắn sẽ dùng thần lực đó xé rách Xích Nguyệt Xào Huyệt. Xích Nguyệt Xào Huyệt chính là nóc nhà của Bắc Minh Đại Lục. Một khi sụp đổ, tứ đại thánh cảnh sẽ phải đối mặt với tai họa diệt vong. Xem ra cái Xích Nguyệt Xào Huyệt này ta nhất định phải đi rồi. Sư tôn, người tìm con có chuyện gì? Đồ nhi, trước khi đến Xích Nguyệt Xào Huyệt, vi sư truyền cho con một quyển công pháp thiên giai, tuấn tức di động. Đa tạ sư tôn. Quyền pháp của con tuy rất mạnh mẽ, nhưng tốc độ lại quá chậm. Sau khi con học được thân pháp này, sẽ không còn sơ hở nữa. Con tuy rằng thiên phú dị bẩm, nhưng đây là công pháp thiên giai thượng phẩm, vô cùng huyền diệu. Vi sư đây cũng phải mất hơn 10 năm mới luyện thành thân pháp này. Con đó trở nên nóng vội. Sư tôn, con đã học được thuấn tức di động rồi. Sư tôn, người làm sao vậy? Không sao, chỉ là hơi khó chịu thôi. Ngày mai, vi sư sẽ không tiễn con đâu. Ta đi trước đây. Dám đắc tội Côn Lôn thần tử ta. Thần tôn, dù có 10 cái đầu cũng không đủ dùng. Thần tôn, con sai rồi, ngươi chán sống rồi phải không? Thần tôn, con sai rồi.
Giữa thanh thiên bạch nhật mà dám cậy thế hiếp người. Không ngờ Côn Lôn thánh cảnh lại là một đám người hèn hạ. Thật là không biết tự lượng sức mình. Con nhóc kia dám sỉ nhục Côn Lôn thánh cảnh ta. Láo xược. Đối đãi với cô nương sao có thể thô lỗ như vậy? Thân là một Côn Lôn thần tử lại đi ức hiếp một kẻ yếu, không sợ bị người khác chê cười sao? Là do hắn có mắt như mù. Đụng phải bổn thân tử, đáng lẽ phải xử tử. Nhưng mà cô nương, nể mặt cô nương, bổn thân tử có thể đại phát từ bi tha cho hắn. Nhưng mà ta có một điều kiện. Cô nương có dung nhan tuyệt sắc như vậy, không biết có nguyện ý làm nữ nhân của bổn thần tử không? Nếu ta sau này chứng đắc đại đạo, ta cũng bảo đảm ngươi sẽ trở thành thánh nhân một phương. Chỉ dựa vào ngươi nằm mơ giữa ban ngày. Nữ nhân mà bổn thần tử nhìn chúng chưa bao giờ không có được. Mơ đi. Rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt, vậy thì đừng trách ta không khách khí. Sư huynh, sư muội, sao muội lại đến đây? Không phải đã bảo muội ở lại thánh cảnh dưỡng thương sao? Thương thế của ta đã tốt hơn phân nửa rồi, không sao đâu. Họa này là do ta gây ra, không thể để một mình huynh đến xào huyệt mạo hiểm. Này, nhìn xem, lại có người đến rồi. Tiểu nhân hèn mọn, dám tranh nữ nhân với bổn thần tử. Chẳng lẽ ngươi không muốn sống nữa sao? Tạ lỗi với sư muội của ta đi. Ta là Côn Lôn thần tử cao quý, Thái hư thánh chủ của các ngươi gặp ta cũng phải nhường ta 3 phần. Một kẻ vô danh tiểu tốt, ngươi tính là cái thá gì? Thật là không biết tự lượng sức mình, còn bảo thần tử xin lỗi ngươi. Sư huynh, bỏ đi. Côn Lôn đại lục là thánh cảnh xếp thứ 2 của đại lục này. Côn Lôn thần tử Lý Tư Văn đã sớm bước vào kim đan sơ kỳ, thực lực phi phàm. Trước khi tiến vào Xích Nguyệt xào huyệt, chúng ta không cần thiết phải trêu chọc bọn họ. Muội nói có lý. Thêm một chuyện không bằng bớt một chuyện. Việc cấp bách của chúng ta bây giờ vẫn là phải đi đến trung tâm xào huyệt, tìm được Xích Huyệt Thần Châu, không nên rước thêm phiền phức này. Nhiệm vụ mới nhất: đánh bại tu sĩ kim đan sơ kỳ, thưởng 10 điểm đốn ngộ. Đánh bại tu sĩ kim đan trung kỳ, thưởng 20 điểm đốn ngộ. Đánh bại tu sĩ kim đan hậu kỳ, thưởng 30 điểm đốn ngộ. Đồ nhát gan vô dụng. Xem ra thần lực của bổn thần tử đã dọa vỡ mật các ngươi rồi nhỉ. Mau cắp đuôi, cút về nhà đi. Nếu ngươi đã vô lễ như vậy, vậy hôm nay ta sẽ dạy ngươi cách làm người tử tế, đánh cho ngươi phải tạ lỗi với sư muội của ta. Sư muội, tránh ra một chút. Ngươi chẳng qua chỉ là một con kiến hôi trúc cơ kỳ, còn dám ở trước mặt kim đan kỳ như ta mà la lối. Ngươi trong mắt ta đã là một cái xác rồi. Ta sao có thể tạ lỗi với người đã khuất? Ôi trời, cô nương, hay là thôi đi. Tên này lợi hại lắm, hắn là thần tử đấy. Hay là xin lỗi đi thôi. Sư huynh của ta trời sinh quật cường, nhưng huynh ấy cũng có thực lực có thể đánh thắng. Cô nương có tự tin là tốt, nhưng cũng phải có thực lực để địch lại. Bằng không cũng chỉ là làm trò cười cho thiên hạ, tự rước lấy sỉ nhục. Thế này mà vẫn còn cứng miệng. Vô danh tiểu tốt, nếu có thể bị thần tử nhà ta một chưởng đánh tan xác thì cũng coi như là khoảnh khắc huy hoàng trong đời hắn rồi. Tuy nói tên vô danh tiểu tốt nhà ngươi căn bản không xứng để so sánh với thần tử như ta, nhưng nếu ngươi đã chán sống, vậy thì ta chỉ có thể thành toàn cho ngươi thôi. Hắn đang làm gì vậy? Cô nương không biết đó, đây là động tác khiêu khích của Côn Quyền, hóa côn thủ. Thì ra thần tử Lý Tư Văn chính là đệ tử thân truyền của Thái Côn chân nhân sao? Nhìn vẻ mặt không chút biểu cảm của ngươi, chắc hẳn đã bị hóa côn thủ của ta làm cho choáng váng rồi nhỉ. Vậy thì nhân lúc này chịu thua đi. Đầu chuyển kim trung quyết. Sao hắn lại đỡ được quyền của Lý Tư Văn? Cái này, thằng nhóc này sao lại có thực lực kinh người như vậy, lại có thể ngang sức ngang tài với Côn Lôn thần tử. Một kẻ vô danh tiểu tốt còn con lại có thể chống đỡ được hóa côn thủ của ta, cũng coi như có chút tư chất. Ngươi chơi đủ chưa? Đến lượt ta rồi nhỉ. Hắn còn dám ra tay. Băng sơn quyền. Ta né. Băng sơn quyền. Ta né. Lực quyền thật đáng sợ. Vừa nãy nếu như ta không né kịp, chắc chắn ta đã mất mạng ngay tại chỗ. Hắn rốt cuộc là ai? Trong tứ đại thánh cảnh chưa từng nghe nói đến người này. Con kiến hôi, ta ghét cái vẻ mặt thanh cao của ngươi rồi đó. Xem ra ta không dùng chiêu tuyệt kỹ, ngươi sẽ không thấy quan tài không đổ lệ. Thái Côn chân nhân, ban cho con sức mạnh.
Đây là Thiết Sơn Kháo, uy năng thật mạnh. Thập trọng băng sơn quyền. Băng sơn quyền. Ôi trời, Côn Lôn thần tử Kim Đan Kỳ lại bị một kẻ vô danh trúc cơ kỳ đánh bại. Chẳng lẽ là Lâm Phong của Thái Hư Thánh Cảnh? Thật sự là hắn sao? Ngươi dùng quyền pháp gì vậy? Ngươi muốn học sao? Ta dạy cho ngươi nhé. Ta thua rồi. Ta không còn mặt mũi nào đến Xích Nguyệt Xào Huyệt nữa. Đi. Sư huynh, huynh xem, thiên tài của các thánh cảnh lớn đều đến rồi. Tránh ra. Côn Lôn Thánh Cảnh thật đáng xấu hổ. Cửa xào huyệt còn chưa vào được, đã bị phế vật trúc cơ kỳ của Thái Hư Thánh Cảnh đánh bại. Thiên tài mạnh nhất của Hỗn Nguyên Thánh Cảnh, Dịch Thủy Hàn. Nghe nói hắn đã đạt đến cảnh giới Kim Đan hậu kỳ rồi, là yêu nghiệt tuyệt thế trăm năm khó gặp. Đánh bại một Kim Đan kỳ thôi mà. Khi ta ở thành Sa Ba Khắc, có vô số linh hồn Kim Đan kỳ dưới lưỡi đao. Cái gì? Ngay cả vương tử của tinh linh ám dạ cũng đến rồi. Truyền thuyết nói họ đến từ thụ thế giới, bộ lạc Thái Dương tỉnh. Thần pháp siêu phàm, kiếm pháp rất thần nhập hóa. Cuộc thi Xích Nguyệt Xào Huyệt lần này thật sự là một sự kiện chưa từng có. Chúng ta có thể chứng kiến thịnh thế huy hoàng như vậy là bi ai, nhưng cũng là may mắn. Lâm Phong, đừng tưởng ngươi đánh bại Côn Lôn thần tử là có thể dùng cách tương tự đánh bại chúng ta. Kiến hôi vẫn mãi là kiến hôi thôi. Ngươi nhất định sẽ bị ta dẫm nát dưới chân. Ngươi nói những lời như vậy có rất nhiều. Muốn đánh bại Lâm Phong ta lúc nào cũng sẵn sàng. Nói thật, đã mấy chục năm trôi qua rồi, Thái Hư Thánh Cảnh còn chưa dám đến tham gia Xích Nguyệt Xào Huyệt. Lần này sao lại có bản lĩnh ra rồi, lại bắt đầu phái những đệ tử phế vật này đến để tặng phúc lợi cho chúng ta. Chẳng lẽ Thái Hư Thánh Cảnh muốn chuyển mình sao? Chuyển mình sao? Chỉ dựa vào cái tên, phế vật vẫn luôn dừng lại ở trúc cơ trung kỳ. Lâm Phong này sao? Mặc dù đệ tử Hỗn Nguyên của ta lần trước trong cuộc tỷ thí đã thua hắn, nhưng đó cũng chỉ là do sơ suất. Lần này Hỗn Nguyên Thánh Cảnh của ta đã dốc hết sức, phải ra đệ tử mạnh nhất trong lịch sử, Dịch Thủy Hàn cùng với Trương Đình, Bao Nhã Chân, ai cũng là Kim Đan sơ kỳ. Cho dù là 30 tên Lâm Phong, chúng ta cũng sẽ nghiền nát hắn đến mức không còn một hạt tro nào. Tôn trưởng lão, mặc dù nói thằng nhóc Lâm Phong này không đáng nhắc tới, nhưng ái tử Đồng Quan Kiệt của ta, nhân lúc nó lịch luyện, vẫn là để lại cơ hội xử hắn cho chúng ta đi. Được, vậy ta sẽ bảo đệ tử của ta giữ lại nửa hơi thở cho nó, rồi sau đó để hoàng tử nhà ngươi tự tay xử lý. Nhất ngôn cửu đỉnh. Xích Nguyệt Xào Huyệt đã mở ra rồi. Xích Nguyệt ác ma là ma quái bán bộ nguyên anh. Đến lúc đó nếu đánh không lại thì chạy thôi. Không thể chạy, nhất định phải đánh bại hắn và kéo đến Xích Nguyệt Sơn. Bọn họ muốn tranh thủ bay vào xào huyệt trước, rồi sau đó ám sát và mai phục những người phía sau. Sư huynh, chúng ta không kịp rồi, mau đi. Sư huynh, đây chính là Xích Nguyệt Xào Huyệt, chúng ta đi thôi. Khoan đã, còn có hai vị bằng hữu đang đợi chúng ta ở đây. Không ngờ ngươi còn có thể phát hiện ra khí tức sau khi chúng ta ẩn mình, nhưng vô ích thôi. Lâm Phong, hôm nay chính là ngày tàn của ngươi. Sư huynh, phải làm sao đây? Thương thế của muội vừa mới hồi phục, không thích hợp giao chiến, giao cho ta đi. Lâm Phong, lần tỷ võ trước là do chúng ta quá khinh địch, để phàm thai như ngươi chiếm tiện nghi. Lần này Hỗn Nguyên Thánh Cảnh của chúng ta nhất định phải tru sát tên bại hoại nhà ngươi. Cùng lên đi, quá cuồng vọng rồi. Ta thấy ngươi là không thấy quan tài không đổ lệ. Để xử ngươi, ta và sư muội Bao Nhã Chân không những mượn sức mạnh của thánh chủ bế quan tu luyện công pháp địa giai thượng phẩm Càn Khôn Đao Pháp, mà còn cùng nhau bước vào Kim Đan sơ kỳ. Ngươi chỉ là một trúc cơ trung kỳ bé nhỏ, chỉ chờ bị chúng ta xử trong nháy mắt thôi. Chúng ta còn phải cướp Xích Long Kim Châu. Đừng nói nhảm với hắn nữa, trực tiếp xuất chiêu tuyệt kỹ đi. Chư Thiên Đại Đạo. Đao pháp thật bá đạo, một âm một dương.
Hai luồng đao phong tương phụ tương thành, tạo thành khí lực mạnh mẽ. Không biết sư huynh có né được không? Lưỡng nghi càn khôn. The film was translated and narrated by Càn khôn đao pháp quả nhiên danh bất hư truyền. Uy năng bùng nổ như vậy, cho dù là kim đan trung kỳ cũng khó lòng chống đỡ. Ta thấy Lâm Phong này nhất định sẽ bị băm thành thịt vụn. Tiểu tặc Lâm Phong cảm nhận được sự sợ hãi khi hai kim đan kỳ liên thủ chưa? Hỗn nguyên thánh cảnh của ta không tiết tế ra linh khí tinh hoa cất giữ ngàn năm, để tôi luyện thân thể cho Trương Đình và Bao Nhã Chân, giúp bọn chúng hoàn thành đột phá cảnh giới. Giờ đây càn khôn đao pháp của bọn chúng đã đạt đến cảnh giới viên mãn, nhất định sẽ xé xác ngươi thành 5 mảnh. Sư muội, song đao hợp nhất. Chiêu mạnh nhất của càn khôn đao pháp, song đao hợp nhất. Không ngờ chiêu này ngươi cũng truyền thụ cho bọn họ rồi. Sao có thể? Ta và sư huynh bế quan khổ tu, càn khôn đao pháp nửa năm, gần như có thể chém đôi cả Hoa Sơn rồi, giờ lại bị ngươi dễ dàng đỡ được như vậy. Cái này, sao có thể? Càn khôn đao pháp của Trương Đình và Bao Nhã Chân là công pháp bí truyền của thánh chủ. Cho dù là tu sĩ kim đan trung kỳ cũng sẽ bị tru sát tại chỗ. Hắn chỉ là một tên trúc cơ kỳ thì làm sao làm được? Chuyện này đúng là vô lý mà. Đao pháp bá đạo như vậy, hắn lại có thể dễ dàng phá giải. Sư huynh quả nhiên lợi hại. Đao của ta sao lại gãy nữa rồi? Lâm Phong, người rốt cuộc là quái vật gì vậy? Chúng ta đều đã tu luyện đến kim đan sơ kỳ rồi, sao vẫn không địch lại một tên trúc cơ trung kỳ như ngươi chứ? Ta không phục. Ta không phục. Đồ phế vật. Đại sư huynh. Đồ cặn bãi, ngươi thảm rồi. Đại sư huynh Dịch Thủy Hàn của ta chính là đệ tử mạnh nhất của Hỗn Nguyên Thánh cảnh. Thiên giai kiếm pháp nhất kiếm phi tiên của huynh ấy xưa nay diệt người vô hình, thấy máu là ngủm ngay. Khi huynh ấy rút kiếm ra, ngươi đã là một thi thể không toàn thây rồi. Sư đệ, ta đã nói rồi mà, đừng so sánh ta với rác rưởi. Nếu đệ thật sự muốn nịnh hót ta, vậy ta sẽ nhanh chóng chém tàn xác hắn, cho đệ một cơ hội có thể nịnh hót đại sư huynh. Cái này còn đáng mừng hơn cả việc lấy được Xích Long Kim Châu. Cút ngay. Ngươi có biết danh hiệu của ta trong giới tu tiên là gì không? Không biết, cũng không muốn biết. Nhưng ta cứ nói cho ngươi biết đấy. Danh hiệu của ta trong giới tu tiên gọi là Nhất Kiếm Tiên. Trong 100 năm nay, chưa từng có ai khiến ta phải dùng đến chiêu kiếm thứ hai, diệt con kiến hôi như ngươi. Một kiếm là đủ. Kiếm khí này quả nhiên lợi hại, thật là lạnh lẽo thấu xương. Sư huynh cẩn thận, khí thế hủy thiên diệt địa này không hổ là tuyệt thế thiên kiêu của Hỗn Nguyên Thánh cảnh. Cái đó còn phải nói sao? Dịch Thủy Hàn chính là kỳ tài vạn năm khó gặp của Hỗn Nguyên Thánh cảnh ta, vừa nhập môn chưa đầy 1 năm đã có thể vượt cấp chiến thắng trúc cơ hậu kỳ thiên phú tuyệt đỉnh. Nếu không phải vì muốn tiến vào Xích Nguyệt Xảo Huyệt mà áp chế cảnh giới, với căn cơ hùng hậu như Dịch Thủy Hàn, nó lẽ ra đã sớm bước vào Nguyên Anh kỳ rồi. Một tên trúc cơ kỳ nhỏ bé, trong 100 năm qua chưa từng có ai né được nhất kiếm phi tiên của ta. Đầu chuyển Kim Trung Quyết. Thực lực kim đan hậu kỳ quả thật rất mạnh, đáng tiếc ta còn mạnh hơn. Niết bàn thể. Cái gì? Chuyện này, người tại sao lại không bị đâm trúng? Một tên trúc cơ kỳ nhỏ bé sao có thể bộc phát ra sức mạnh ngang với sức mạnh kim đan hậu kỳ của ta? Người rốt cuộc là yêu nghiệt gì vậy? Có phải ta bị ảo giác rồi không? Đại sư huynh, không phải ảo giác, ta nhìn rất rõ, hắn quả thực chỉ dùng một chiêu đã phá giải nhất kiếm phi tiên của huynh. Đệ không nói, không ai coi đệ là câm đâu. Nhất kiếm tiên, ngươi chỉ có chút thực lực này thôi sao? Xem ra là ta đã đánh giá thấp ngươi rồi. Tiếp theo, ta sẽ dùng toàn lực thi triển kiếm thứ hai, khiến ngươi tan thành cho bụi. Kiếm vừa rồi, cho dù là tu sĩ kim đan cùng cảnh giới cũng khó mà chống lại, vậy mà hắn chỉ mới dùng có 5 phần công lực. Xem ra thực lực của Dịch Thủy Hàn thật sự là cao thâm khó lường. Chẳng lẽ sư huynh muốn thi triển thiên ngoại phi tiên rồi sao? Thiên ngoại phi tiên, không sai. Thiên ngoại phi tiên là công pháp thiên giai thượng phẩm do một kiếm thánh thần bí tên là Trần Phấn Phát sáng tạo ra.
Công pháp này là đem nhục thân và toàn bộ linh lực nén ép đến cực hạn. Tu vi toàn thân nén ép ra một thanh phi kiếm, ngự trên đầu ngón tay, phi kiếm lơ lửng không rơi, như tia sáng kinh người xẹt qua, như cầu vồng vắt ngang trời. Khi xuất kiếm, còn có thể dùng ngón tay tùy ý khống chế, từ đó đạt đến cảnh giới siêu phàm. Kiếm tức là ta tức là kiếm. Đại sư huynh, đây chính là nén ép tu vi đến cực hạn sao? Đúng vậy. Chúng ta sắp trở thành người đầu tiên trong lịch sử chứng kiến công pháp này rồi. Tên tạp chủng trúc cơ kỳ nhỏ bé, trước khi ngủm còn có thể nhìn thấy thiên ngoại phi tiên của ta. Người thật đúng là hồng phúc tề thiên. Để mạng lại đi. Thì ra áo nghĩa của thiên ngoại phi tiên là thông qua nén ép tu vi toàn thân, hóa thành phi kiếm đầu ngón tay, không chỉ có uy lực vô cùng, hơn nữa còn có thể tùy ý bay theo ngón tay. Đối thủ gần như không thể né tránh công kích của phi kiếm. Thật là đáng sợ. Sư huynh mau chạy đi. Áo nghĩa cao nhất của kiếm pháp không phải là dùng khí ngự kiếm, mà là tuân theo thiên địa đại đạo, từ đó đạt đến cảnh giới siêu phàm, vạn vật đều có thể là kiếm. Không ngờ khả năng lĩnh ngộ của Dịch Thủy Hàn sớm đã sánh ngang với kiếm thánh thượng cổ rồi. Chiêu thiên ngoại phi tiên này là đem cỏ cây cùng với gió hóa thành vạn kiếm vô ảnh. Lâm Phong, cho dù ngươi có bản lĩnh thông thiên, cũng nhất định sẽ bị thiên đao vạn quả. Sao lại chậm thế? Cứ né tránh thế này cũng không phải là cách. Với tốc độ thân pháp hiện tại của ta, né những lưỡi kiếm sắc bén còn có chút khó khăn, huống chi là tiếp cận hắn. Nhưng cũng không thể ngồi chờ ngủm. Hệ thống đốn ngộ một lần dịch chuyển thần tốc. Tiêu giao càn khôn, vạn pháp tùy hành, thiên cao địa bá, đấu chuyển lưu tinh. Thì ra là vậy. Ta đã lĩnh ngộ rồi. Bỏ mạng đi. Uy năng khủng bố như vậy, giống như cơn bão tu du càn quét thiên giới. Nếu cứ như vậy đâm vào người sư huynh, e rằng sẽ tan xương nát thịt mất. Kiếm của ngươi chậm quá. Vậy thì ta sẽ khiến nó nhanh hơn một chút. Cái gì? Bách trọng băng sơn quyền. Đại sư huynh, đại sư huynh ơi. Từ nay về sau, chỉ cần có Lâm Phong ta ở đây, Hỗn Nguyên thánh cảnh các ngươi đừng hòng bắt nạt đệ tử Thái Hư chúng ta nữa. Sư muội, chúng ta đi thôi. Lâm Phong, người rốt cuộc là yêu nghiệt gì vậy? Chỉ là trúc cơ trung kỳ, sao lại có bản lĩnh kinh thiên động địa như vậy? Ngay cả thiên tài mạnh nhất Hỗn Nguyên thánh cảnh ta là Dịch Thủy Hàn cũng không địch lại ngươi. Chẳng lẽ người thật sự là vĩnh hằng đại đế chuyển thế sao? Tôn trưởng lão, xem ông sợ hãi kìa. Người này đánh bại Dịch Thủy Hàn chẳng qua là may mắn thôi. Con trai ta chỉ cần động ngón tay là có thể đè bẹp hắn. Hóa ra là mấy tiểu quỷ đến nộp mạng. Hôm nay các ngươi đụng phải chúng ta, cũng coi như các ngươi đã mua chỗ ngồi đi Hoàng Tuyền rồi. Các ngươi còn không xứng làm đối thủ của ta. Đồ không biết tự lượng sức. Chúng ta cố tình áp chế cảnh giới trúc cơ kỳ, nhưng thực tế đã tu luyện hơn ngàn năm rồi. Tu sĩ kim đan kỳ trong mắt chúng ta cũng chỉ là đồ chơi thôi. Vậy ta thật sự muốn được mở mang tầm mắt. Vậy hôm nay ta sẽ cho ngươi ngủ một cách rõ ràng. Ngươi ngay cả tư cách để ta rút đao cũng không có. Mạnh quá. Các người rốt cuộc là ai? Ta là hậu duệ của thần, nắm giữ chính nghĩa trong thành Sa Ba Khắc của Pháp Mã Đại Lục. Thảo huyết kỳ lân này không thể để bọn họ lấy được. Tên phế vật trúc cơ kỳ nhà ngươi còn dám vọng tưởng tranh đoạt thảo huyết kỳ lân với chúng ta. Cho dù là thảo huyết để tôi luyện thân thể cho ngươi ăn cũng là lãng phí. Ngươi vẫn chỉ là một con kiến hôi. Có bản lĩnh thì để ta vung roi thứ tư đi. Có tin ta đá tan xác ngươi không?
Ngay cả một chiêu của ta cũng không đỡ được, còn mạnh miệng. Ta sẽ tiến ngươi lên đường ngay đây. Thái hư thánh cảnh, sao lại phái người yếu như ngươi đến chứ? Phiền phức, cho dù ngươi có cứu ta, ta cũng sẽ không cảm kích ngươi đâu. Thật là mạnh miệng. Dù ngươi có cảm kích hay không, đối với ta mà nói đều không sao cả. Lâm Phong, ngươi là đồng đội của bọn họ. Ta hỏi hắn người đồng hành ở đâu, bị ta đánh rất lâu cũng không chịu nói. Thật đúng là cứng đầu. Không ngờ Lý Thiên Hành ngươi cũng khá có khí phách đấy chứ. Không phải không nói, ta thật sự không biết mà. Ngươi trong mắt ta cũng giống như hắn, đều chỉ là lũ kiến hôi mà thôi. Ngay cả tư cách để ta rút đau cũng không có. Nhớ kỹ, ta tên Đồng Quan Kiệt, là hậu duệ của thần, nắm giữ chính nghĩa trong thành Sa Ba Khắc của Pháp Mã Đại Lục. Mặc dù hoàn toàn không hiểu, nhưng vẫn có chút sức truyền cảm. Tiếp chiêu. Nhanh vậy sao? Ta phải nghiêm túc rồi. Từ nhỏ ta lớn lên ở thành Sa Ba Khắc, trời sinh thần lực. Mặc dù ta thiên phú dị bẩm, nhưng ta chưa từng lơ là. Để nâng cao cảnh giới, ta đã đến Tử Vong thung lũng để rèn luyện, thậm chí còn đi qua Hắc Ám Địa Đới, đã từng đồ sát giúp Long Thần. Cuối cùng mới tôi luyện ra bộ xương cốt thép này. Sau đó ta được Chiến Thần Điện chọn chúng, từ đó bước vào đỉnh cao cuộc đời. Giờ đây, Phụ Hoàng ta dốc toàn lực quốc gia để trang bị cho ta đầy đủ những món đồ hàng đầu. Bất luận là thiên phú hay trang bị, ta đều là mạnh nhất. Con trai ta cuối cùng cũng trưởng thành rồi. Con cuối cùng cũng hiểu được khổ tâm của Phụ Hoàng rồi. Nhất định phải xử Lâm Phong, bảo vệ vinh quang của gia tộc Sa Ba Khắc chúng ta. Ta là con trai của Sa Ba Khắc. Chinh phục Bắc Minh Đại Lục sẽ bắt đầu từ Lâm Phong ngươi. Đây chẳng lẽ là Trung Nguyệt Tỉnh? Sư huynh cẩn thận, ta đã nghe nói về Đồng Quan Kiệt, cùng cấp bậc ở Bắc Minh Đại Lục, căn bản không có ai đánh lại hắn. Đó là danh đao thượng cổ trong truyền thuyết. Nghe nói trong tam giới chỉ có duy nhất một thanh, có thể tru sát bất kỳ tiên thể nào. Khai Thiên Trảm. Cái gì? Luyện thể của Lâm Phong lại có thể đạt đến cực cảnh như vậy, có thể tay không đỡ lấy Trung Nguyệt Tỉnh. Cái này cũng quá nghịch thiên rồi. Xem ra Trung Nguyệt Tỉnh cũng chỉ có thế thôi. Trung Nguyệt Tỉnh của ta, sao có thể? Cái này ngay cả nhục thân kim đan kỳ viên mãn cũng có thể một đao chém nát. Xem ra tu hành của ngươi vẫn chưa đủ. Ngươi quá mức tỷ lại vào trang bị rồi. Sao vậy? Cơ thể của ta sao không động đậy được nữa rồi? Không ngờ tới đúng không? Ngay vừa rồi khi ta chém về phía ngươi, đã lén dùng nhẫn tê liệt với ngươi. Nhẫn tê liệt. Nhẫn tê liệt là một loại linh bảo cực kỳ âm hiểm. Một khi vận dụng ra, có thể khiến đối phương sản sinh hiệu quả tê liệt, khiến đối thủ không thể điều động linh lực, không thể nhúc nhích. Không ngờ con trai của Sa Ba Khắc lại ti tiện như vậy. Ngay cả ta cũng tự thấy hổ thẹn. Vậy phải làm sao? Sư huynh chẳng phải rất nguy hiểm sao? Không ngờ nhẫn tê liệt lại có uy lực như vậy. Bây giờ thằng nhóc này e rằng khó thoát rồi. Tiểu tặc vô dụng của Thái hư thánh cảnh, còn muốn địch lại ái tử, được ta trang bị thần cấp sao? Đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Con trai cứ thoải mái vận dụng trang bị đi, cho hắn xem thực lực thật sự của gia tộc Sa Ba Khắc chúng ta. Lâm Phong, ngươi đã trúng nhẫn tê liệt của ta. Trong chốc lát, ngươi sẽ không thể nhúc nhích, mặc cho ta giày vò. Trước khi ngủ, ta sẽ cho ngươi chứng lực uy lực của nhẫn sức mạnh. Cái này lại là gì? Nhẫn sức mạnh là một loại linh thạch tạm thời, có thể tăng cường khí lực. Nghe nói sau khi đeo nó, có thể tăng tốc vận chuyển khí hải, từ đó khiến tất cả linh lực trong cơ thể toàn bộ bộc phát ra. Giá trị khí lực có thể đạt tới gấp mấy chục lần so với bình thường. Nhìn thực lực hiện tại của Đồng Quan Kiệt, trực tiếp san bằng một tòa cung điện cũng không thành vấn đề. Lâm Phong, khi đã có khí hải quy khư quyết, có thể đả thông kinh mạch của ngươi, tăng nhanh tốc độ vận chuyển khí hải. Đả thông kinh mạch. Ta hiểu rồi. Vậy thì thử một chút. Khai Thiên Trảm gấp 10 lần. Khí hải quy khư quyết. Sao lại thế này nữa? Ngươi làm sao phá được nhẫn tê liệt của ta? Còn có Trung Nguyệt Tỉnh mà ta đã thêm nhẫn sức mạnh vào. Trang bị của ngươi đã dùng hết,
Đến lượt ta rồi. Bách Trọng Băng Sơn Quyền. Quyền pháp của ngươi tuy mạnh, nhưng ngươi vĩnh viễn không thể phá được Thiên Ma Bảo Giáp của ta. Cái gì? Con trai ta trang bị tinh xảo như vậy, lẽ nào lại bị một tên vô danh tiểu tốt đánh bại? Rốt cuộc là cái thứ gì vậy? Lẽ nào lũ bọ Thái Hư đều bật hack rồi sao? Thiên Ma Bảo Giáp mà nguyên anh kỳ như ta cũng không thể phá được, sao lại không chịu nổi một quyền này của ngươi? Tại sao? Ta đã dốc hết sức rồi, nhưng vẫn không địch lại ngươi. Ngươi làm sao làm được vậy? Dựa vào trang bị và nạp tiền, không thể trở thành cao thủ chân chính. Vậy làm sao mới có thể trở thành cao thủ? Bật hack. Các ngươi có muốn thử không? Không ngờ thực lực của tiểu tử này đã mạnh mẽ đến mức này rồi. Sau trận chiến này, mấy đại thánh cảnh chúng ta nhất định phải liên thủ tru sát tiểu tử này. Ăn thảo huyết kỳ lân, thêm việc ta thúc đẩy kinh mạch cho ngươi, không quá nửa canh giờ, thương thế của ngươi sẽ hồi phục phần lớn. Lâm Phong, trước đây ta đối xử với ngươi như vậy, không ngờ ngươi vẫn lấy đức báo oán. Chuyện cũ rồi, cứ để nó qua đi. Sao không nhìn thấy gì nhỉ? Xích Nguyệt Ác Ma đã bố trí trận pháp trong Xích Nguyệt Xảo Huyệt. Nếu không phải siêu phàm thánh cảnh, chúng ta không thể nhìn trộm tình hình bên trong được. Xem ra Xích Nguyệt Ác Ma đã xuất hiện. Xích Nguyệt Ác Ma chỉ xuất hiện vào giờ ngọ. Nếu bỏ lỡ Xích Long Kim Châu thì sẽ không còn cơ hội nữa đâu. Các người mau đến trung tâm Xảo Huyệt đi, không cần lo cho ta. Đi thôi, người bảo trọng nhé. Lâm Phong, nhất định phải lấy được Xích Long Kim Châu, không thể làm mất mặt Thái Hư thánh cảnh chúng ta. Đó là Xích Nguyệt Ác Ma. Lại có hai con cá lọt lưới đến rồi, dụ các ngươi tiến vào Xích Nguyệt Xảo Huyệt. Quả nhiên là một kế hay. Vừa hay thiếu hai ngươi, đợi ta hút khô các ngươi. Vừa đủ 1 vạn linh hồn tu tiên giả. Đến lúc đó, Xích Nguyệt bất tử công của ta sẽ đạt đến cảnh giới viên mãn nhất. Uy áp kim đan kỳ. Tiểu nha đầu, vậy bắt đầu từ ngươi trước đi. Băng Sơn Quyền. Lực quyền mạnh thật. Tiểu quỷ trúc cơ kỳ này, không ngờ thực lực cũng không tệ, nhưng tu vi của ngươi không thể làm tổn thương ta dù chỉ nửa sợi lông. Không ngờ thực lực của Xích Nguyệt Ác Ma lại khủng khiếp như vậy. Nếu phân chia theo cảnh giới, hắn ít nhất phải đạt đến kim đan kỳ viên mãn rồi, thậm chí là nửa bộ nguyên anh. Xích Nguyệt bất tử công. Niết bàn băng sơn quyền. Niết bàn thể. Không ngờ còn có niết bàn thể. Nhớ lần trước gặp người có niết bàn thể, vẫn là người ngươi nói là ai. Không ngờ ngươi lại không biết gì cả. Nhưng hôm nay ta cũng không thể để ngươi sống sót. Xích Nguyệt bất tử công.
Xích Long Kim Châu cuối cùng cũng đến tay rồi. Tuyệt đối không thể để hắn luyện thành Xích Nguyệt Thần binh. Sư muội, giao cho ta đi. Chiêu thức tương tự không có tác dụng với ta đâu. Không ngờ sư huynh lại kết hợp Thiểm Điện Quyết của Mã Bảo chân nhân với Băng Sơn Quyền, tạo thành Thiểm Điện Băng Sơn Quyền mới. Sao lại có hai sư huynh ở đây? Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Như người thấy đó, ngươi chính là ta. Ta ở trong một hư không khác, bị chính nghĩa đánh bại. Mỗi ngày khổ tư minh tưởng, nhưng vẫn không thể đột phá. Cho đến một ngày, ta khi quán tưởng phát hiện ra, thì ra là vì có một luồng thần thức đã lưu lại ở Bắc Minh Đại Lục, mà luồng thần thức này lại hóa thành ngươi, tu tiên ở Tử Kim Phong. Ngươi nói ta chỉ là một luồng thần thức của ngươi. Không sai, vì để chứng đắc đại đạo, ta vốn định diệt ngươi, chặt đứt thất tình lục dục. Vậy nên ngươi đã diệt cả sư môn của ta, là sư môn của chúng ta. Nhưng sau này ta mới phát hiện ra, ngươi và ta từ trước đến nay vốn là một thể. Nếu diệt ngươi, ta cũng sẽ không tồn tại nữa. Chỉ có ngươi và ta cùng tồn tại, ta mới có thể thống trị chư thiên, chứng đắc đại đạo. Nếu sát hại vô tội mới có thể thống trị chư thiên, vậy ta thà hy sinh, cũng tuyệt đối không chứng đắc đại đạo. Một luồng thần thức rốt cuộc cũng chỉ là một luồng thần thức, mãi cũng không thể hiểu được chân lý của đại đạo. Thần thức quỷ quái gì chứ? Ta chính là ta, tên ta là Lâm Phong. Lâm Phong cứu vớt vạn vật chúng sinh, đây mới là đại đạo ta muốn chứng đắc. Niết bàn thể nửa vời của ngươi, đối với Ma La thể của ta mà nói, hoàn toàn là lấy trứng trọi đá. Khoảng cách giữa ngươi và ta cứ như cách mấy hư không vậy. Ngươi thật sự nghĩ có thể diệt được ta sao? Thật là ngu xuẩn hết sức. Lâm sư huynh, Xích Nguyệt Thần binh cuối cùng cũng luyện thành rồi. The film was translated and narrated Chỉ by cần cắm nó vào trung tâm của cái ổ này, đến lúc đó, tứ cảnh thánh địa của đại lục này sẽ bị xé toạc ra làm 4. Khốn kiếp. Lũ kiến hôi vẫn chỉ là lũ kiến hôi. Hệ thống sử dụng tất cả điểm đốn ngộ để đốn ngộ Niết Bàn Kinh. Ký chủ sử dụng tất cả điểm đốn ngộ Niết Bàn Kinh. Hệ thống nhắc nhở, điểm đốn ngộ còn. Đại đạo vô cực, thiên diễn càn khôn, thiên địa huyền hoàng, vạn pháp quy nhất. Ta cuối cùng cũng đốn ngộ rồi. Sao có thể như vậy? Thời gian ngắn như vậy, sao ngươi lại có được Niết Bàn thể hoàn chỉnh? Niết Bàn Bách Trọng Băng Sơn Quyền. Không ngờ sư huynh đã đúc thành Niết Bàn thể hoàn chỉnh. Rốt cuộc trong chuyện này còn có bí mật gì mà ta không biết? Ta rốt cuộc là ai? Ngươi còn biết những gì nữa? Lâm Phong, bây giờ ngươi rất muốn diệt ta, nhưng ta biết điểm yếu của ngươi chính là sư muội ngươi.
Tô Vãn Tình. Muội không sao chứ? Điểm yếu của ngươi chính là thứ tình cảm vô nghĩa đó, và cả sư muội của ngươi nữa. Ngươi rốt cuộc là ai? Vì sao lại đuổi cùng diệt tận tử Kim Phong của ta? Độ kiếp cảnh hậu kỳ. Sư huynh, sư muội, muội không phải đối thủ của hắn. Mau đi. Vãn Tình ta thề nhất định phải bảo vệ sư huynh. Mau đi, đừng hòng làm hại sư huynh của ta. Sư muội. Lâm Phong, ngươi lẽ nào đã quên, ở kiếp trước, ngươi đã mất mạng khi chắn trước mặt ngươi. Chính là sư muội này sao? Lâm Phong, đến lúc đó tứ đại thánh cảnh sẽ bị hủy diệt toàn bộ. Vừa rồi ngươi đánh bại chỉ là một phân thân của ta mà thôi. Ngươi và ta vốn là một thể, ngươi vẫn sẽ tìm được ta thôi. Sư muội, chuyện này là sao? Không hay rồi, vừa rồi hắn đã cắm Xích Nguyệt thần binh vào trung tâm ổ Xích Nguyệt, xuyên thủng vòng trời Bắc Minh đại lục. Nơi này sắp sụp đổ rồi, mau chạy đi. Đây là đâu? Sao ta không cảm nhận được một tia linh khí nào vậy? Hệ thống, rốt cuộc đây là đâu? Ký chủ đã được truyền tống đến đại lục mới. Đại lục mới? Vậy bây giờ ta phải làm sao? Ta chỉ có thể giúp ngài đốn ngộ, còn lại ký chủ phải tự mình khám phá. Này,